예, 잠깐 기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 저희를 사랑하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con. 주님의 사랑으로 저희들을 구원하시고 Chúa đã cứu vớt chúng con bằng tình yêu thương của Ngài 지금도 여전한 사랑으로 저희들을 양육해 주셔서 và bây giờ vẫn luôn dưỡng dục chúng con 감사드립니다. bằng tình yêu và sự ân điển của Đức Chúa Trời. Chúng con xin cảm tạ. 주님의 자녀로서 이 마지막 때를 살아가고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang sống ở trong thời kỳ cuối cùng với tư cách là con cái của Chúa. 저희들에게 바른 길을 알려주시고 Xin Chúa cho chúng con biết con đường đúng đắn. 또 가장 좋은 길을 우리가 갈 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ cho chúng con đi con đường tốt nhất. 주님, 저희들 2026년 시작한 지가 벌써 한 달이나 지났습니다. Chúa ơi, chưa gì chúng con đã bắt đầu năm 2026 trôi qua được tháng 1 rồi. 올해는 우리가 열매 맺는 한 해가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để năm nay của chúng con có thể trở thành một năm kết đầy trái. 항상 기뻐하고 또 쉬지 말고 기도하고 범사에 감사하는 한 해가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để năm nay của chúng con có thể trở thành một năm vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi và cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh. 주님, 한 달간의 시간을 돌아보고 새로운 한 달을 시작할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúng con mong muốn rằng Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể kết thúc một tháng, nhìn nhận lại và bắt đầu một tháng mới. 특별히 2월에는 구정이 있습니다. Đặc biệt trong tháng 2 này sẽ có dịp nghỉ Tết. 오랜만에 만나는 가족들과 귀한 시간을 보낼 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để anh chị em của chúng con có thời gian quý báu và ý nghĩa trải qua cùng với gia đình của 또 mình. 특별히 우리가 그리스도인이라는 것을 잊지 말고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con nhất định không quên một điều đặc biệt rằng chúng con là Cơ Đốc nhân. 또 가족들에게 복음을 전하는 귀한 시간이 될 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa cũng giúp đỡ để thời gian này trở thành thời gian quý báu, chúng con truyền giao tin lành cho gia đình của mình. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 출애굽기 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở Xuất Ai Cập ký ạ. Xuất Ai Cập ký ạ. 출애굽기 2장 Đoạn 2 ạ. 1절부터 Từ câu 1 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc ạ. 레위 족속 중 한 사람이 가서 레위 여자에게 장가 들었더니 Bấy giờ có một người thuộc dòng họ Lê-vi cưới một cô gái Lê-vi làm vợ. 그 여자가 잉태하여 아들을 낳아 그 준수함을 보고 그를 석 달을 숨겼더니 Nàng thụ thai và sinh một con trai, thấy đứa bé kháu khỉnh, nàng đem đi giấu trong 3 tháng. 더 숨길 수 없이 되매 그를 위하여 갈상자를 가져다가 역청과 나무 진을 칠하고 아기를 거기에 담아 하숫과 갈대 사이에 두고 Khi không thể giấu lâu hơn được, nàng lấy một cái thúng bằng cói, chét chai và nhựa thông, đặt đứa bé vào đó rồi đem thả giữa đám sậy ven sông. 그 누이가 어떻게 되는 것을 알려고 멀리 섰더니 Chị đứa bé đứng xa xa để trông chừng em mình. 바로의 딸이 목욕하러 하수에 내려오고 시녀들은 하숫가에 거닐 때에 그가 갈대 사이에 상자를 보고 시녀를 보내어 가져다가 Công chúa Pharaon xuống sông tắm, còn các nữ tỳ đi dạo dọc bờ sông. Công chúa phát hiện một cái thúng bằng cói giữa đám sậy, liền sai nữ tỳ vớt lên. 열고 그 아이를 보니 아이가 우는지라 그가 불쌍히 여겨 가로되 이는 히브리 사람의 아이로다. Khi mở thúng ra, công chúa thấy đứa trẻ, một bé trai đang khóc, cảm thương cho đứa bé. Nàng nói, bé này chắc là một trong những đứa con của người Hebrew. 그 누이가 바로의 딸에게 이르되 내가 가서 히브리 여인 중에서 유모를 불러다가 당신을 위하여 이 아이를 젖먹이게 하리이까. Chị đứa bé nói với công chúa, tôi có thể đi tìm một người vú trong số những người đàn bà Hebrew để nuôi đứa trẻ cho bà không? 예. 1장 17절은 같이 읽어보겠습니다. Đoạn 1 câu 17, chúng ta cùng đọc ạ. 1장 17절. Đoạn 1 câu 17 ạ. 그러나 Nhưng các 산파들이 cô đỡ kính sợ Đức Chúa 하나님을 Trời, 두려워하여 không làm 애굽 theo 왕의 lệnh của vua 명을 Ai Cập, 어기고 vẫn cứ 남자를 để cho các bé 살린지라. trai sống. 예. 예, 이스라엘 백성이 애굽에서 400년 동안
종노릇을 했습니다. Dân Israel đã sống đời sống nô lệ trong Ai Cập trong suốt 400 năm ạ. 그리고 하나님께서 모세라는 사람을 통해서 이스라엘 민족을 애굽에서 Và 건져내셨습니다. Đức Chúa Trời đã cứu vớt dân Israel ra khỏi Ai Cập thông qua một người tên là Môi-se ạ. 예, 그런데 이 모세라는 사람이 등장하기까지 Cho đến cái thời điểm mà Môi-se xuất hiện ạ, 예, 여기에 여러 가지 일들이 나오잖아요. ở trong này đã có nhiều việc xảy ra đúng không ạ? 예, 모세는 저절로 생긴 게 아니고요. Không phải là tự nhiên hình thành một Môi-se ạ. 예, 여기에는 산파들의 그런 모습들이 있었고 Ở trong này đã có hình ảnh của những bà đỡ ạ. 또 이 모세의 가족들의 그런 모세를 지키고자 하는 사랑하는 그런 마음도 들어가 있고요. Và cũng có cả cái tấm lòng yêu thương và bảo vệ Môi-se của gia đình Môi-se ạ. 또 이 바로의 딸의 시녀가 불쌍히 여겨서 그런 모습도 있잖아요. Và cũng có cái hình ảnh các nữ tỳ của công chúa Pharaon thương xót đúng không ạ? 그리고 요게벳이 모세의 어머니가 이제 유모가 되어서 젖을 주는 그런 장면도 들어가 Và 있습니다. cũng có cả cảnh Jochebed là mẹ của Môi-se đã trở thành bà vú cho Môi-se đúng không ạ? 네. 6장 20절을 보시면요. Đoạn 6 câu 20 ạ. 6장 20절에 Đoạn 6 câu 20 ạ. 요 아론과 모세의 부모님 이름이 나오는데요. Ở trong này có nói đến tên của cha mẹ Môi-se và Aaron à? 부모님의 이름이 여기 나오죠. Ở trong này có nói đến tên của ba mẹ đúng không ạ? 예. 아므람이 그 아비의 누이 요게벳을 아내로 취하였고 그가 아론과 모세를 낳았으며 Aram cưới Jochebed, cô mình, bà sinh cho ông hai người con là Aaron và Môi-se. 그러니까 모세의 부모님 이름 아시겠죠? Bây giờ mọi người biết tên của ba mẹ Môi-se rồi đúng không ạ? 어머니 이름이 요게벳입니다. Mẹ của Môi-se tên là Jochebed ạ. 이 바로 출애굽의 바로는요 마귀를 상징하는 거예요. Vua Pharaon của xuất Ai Cập ạ, đó chính là tượng trưng cho ma quỷ ạ. 이 창세기의 바로는 Còn Pharaon của sáng thế ký ạ 하나님을 상징하거든요. là tượng trưng cho Đức Chúa Trời ạ. 근데 출애굽의 바로는 Nhưng- 마귀를 상징합니다. Pharaon của xuất Ai Cập là tượng trưng cho ma quỷ ạ. 마귀는 Ma quỷ ạ. 마귀의 사명이 무엇입니까? Sứ mệnh của ma quỷ là gì ạ? 예, 마귀는 파멸시키는 게 사명이에요. Sứ mệnh của ma quỷ là hủy diệt ạ. 예, 한 사람의 영혼을 영원한 지옥으로 끌고 가서 죽이는 것이 마귀의 사명입니다. Sứ mệnh của ma quỷ đó chính là kéo từng linh hồn xuống địa ngục và để linh hồn đó bị hủy diệt ở trong đấy ạ. 그래서 남자여든 다 죽이라 이러잖아요. Bởi vậy nên Pharaon đã phán rằng nếu như là bé trai thì phải giết ạ. 그러니까 마귀에게 속으면은 죽는 것밖에 없는 거예요. Nếu như mà mình bị ma quỷ lừa gạt thì chỉ có thể là con đường chết ạ. 예, 구원받은 사람도 Người đã nhận 죽은- được sự cứu rỗi ạ. 죽은 삶을 살게 만듭니다. Nó có thể làm cho người đã nhận được sự cứu rỗi sống đời sống của một người đời sống chết ạ. 그게 마귀가 하는 일이에요. Đây là việc mà ma quỷ làm ạ. 그런데 하나님은 어때요? Nhưng mà Đức Chúa Trời thì sao ạ? 예, 하나님은 살리시는 분이잖아요. Đức Chúa Trời là đấng cứu sống đúng không ạ? 예. 그래서 모세가 살아나기까지 Bởi vậy nên cho đến khi Môi-se được sống như thế này ạ, 얼마나 많은 사람들의 수고가 đã 있었습니까? phải có rất biết bao nhiêu sự vất vả của bao nhiêu người ạ. 그러니까 모세가 그냥 등장한 게 아니죠. Không phải là cứ thế mà xuất hiện một Môi-se ạ. 모세가 태어나기 전에 이미 그 생명을 중요하게 여기는 산파들이 있었어요. Trước khi Môi-se được sinh ra đời thì đã tồn tại những bà đỡ là những người mà xem trọng, quý trọng sinh mạng ạ. 이 산파들이 하나님을 두려워하여 Bà đỡ này ạ, là những người kính sợ Đức Chúa Trời ạ, 생명을 살렸습니다. đã cứu sống sinh mạng ạ. 예. 누가 생명을 살립니까? Ai là người cứu sống sinh mạng đây ạ? 예. 누가 전도합니까? Ai là người truyền giảng ạ? 예. 하나님을 두려워하는 사람, Người mà kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 가장 크게 여기는 사람을 Người mà 말하는 xem Đức 거예요. Chúa Trời là to lớn nhất ạ. 그리고 생명을 가장 귀하게 여기는 사람. Và người mà xem sự sống, sinh mạng là cái quý giá nhất ạ. 이 세상에 영혼보다 중요한 건 없습니다. Trên đời này không có cái gì quan trọng bằng linh hồn ạ. 사람들은 몸 안에 영혼이 있다고 생각하지만은 Mặc dù con người suy nghĩ rằng ạ là trong thể xác này có linh hồn ạ. 야, 저 사람 속에 영혼이 있다 이렇게 생각하죠. Và người ta suy nghĩ rằng trong người kia có linh hồn. 그런데 반대로 생각해야 됩니다. Nhưng mình phải suy nghĩ ngược lại ạ. 예. 저 영혼이 저런 육신을 입고 있구나. À, linh hồn đó đang mặc lấy cái thể xác như kia. 아, 저 육신을 입고 있구나. À, hóa ra người kia đang mặc lấy cái thể xác này. 육신은 이제 여러 가지 모습이잖아요.
Thể xác thì nó có nhiều hình ảnh đúng không ạ? 아름다운 모습도 있고 Cũng có cái hình ảnh đẹp đẽ 또 우리가 변화되지 않은 성품도 있습니다. và cũng có cái hình ảnh không thay đổi của 그런 mình ạ. 육신을 입고 있는 거지 Là mình đang mặc lấy cái thể xác này thôi ạ. 나라는 사람 안에 영혼이 있는 게 아닙니다. Chứ không phải là 나라는 사람 안에 영혼이 있다 이렇게 생각하면 안 됩니다. mình không được suy nghĩ rằng là bên trong mình đang có cái linh hồn này ạ. 중요한 거는 그 사람의 영혼이라 이 말이에요. Ý nói rằng quan trọng ở đây là cái linh hồn của người đó ạ. 우린 자꾸 육신만 보죠. Chúng ta thì cứ nhìn vào thể xác thôi đúng không ạ? 그래서 아 저렇게 생긴 사람이 누구구나. À, cái người trông như thế kia là người như thế này. 근데 사실은 아닌 거예요. Nhưng mà thực tế không phải vậy ạ. 그 영혼이 Mà là linh hồn đó 그 모습을 하고 있는 겁니다. là đang có cái hình ảnh như này. 우리는 사람을 영혼으로 봐야 되는 거예요. Chúng ta phải nhìn vào linh hồn của con người ta. 예, 누가 사람을 건지느냐? Ai thì cứ vớt linh hồn đấy ạ. 영혼을 귀하게 여기는 그 사람이 건지는 겁니다. Người mà quý xem linh hồn là quý giá thì sẽ cứu vớt linh hồn đó ạ. 당시 바로의 명령은요. Mệnh lệnh của vua Pharaoh ngày đó ạ, 신의 명령과도 같았어요. nó giống như mệnh lệnh của thần ạ. 바로는 신과 같은 사람이에요. Pharaoh ngày đó giống như thần ạ. 실제로 애굽 사람들은 바로를 신으로 여겼습니다. Và những người ở Ai Cập ạ đã xem Pharaoh như thần ạ. 신의 명령을 어떻게 거역합니까? Và làm thế nào mà họ lại có thể dám làm trái lệnh của thần ạ? 하나님을 가장 높이 생각하는 사람이 그렇게 할 수 있는 거예요. Người có thể làm như vậy là người xem Đức Chúa Trời là cao trọng hơn cả mới có 또 thể làm ạ. 이 미리암이 등장을 하죠. Và trong này cũng xuất hiện Miriam đúng không ạ? 미리암은 모세의 누나입니다. Miriam chính là chị của Môi-se ạ. 뭐 기록에 따르면은 Và theo như ghi chép ạ, 이 아론과 미리암이 5살 차이 난 겁니다. là Miriam với lại Aaron phải cách nhau khoảng 그러니까 5 tuổi ạ. 모세하고는 거의 8살 차이 정도 났겠죠. Nên là giữa Miriam với Môi-se là cách nhau khoảng 8 tuổi ạ. 그죠? Đúng không ạ? 자, 이 모세의 가족들을 한번 생각해 보세요. Chúng ta hãy nghĩ đến gia đình của Môi-se xem ạ. 이 당시에는 히브리 남자 아이가 태어나면 다 죽어야 되는 시대입니다. Thời điểm này là một thời đại nếu như những con trai của Hebrew được sinh ra thì đều sẽ bị giết ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 이 아이를 살리고 싶은 거예요. người ta muốn cứu sống đứa trẻ này ạ. 그 얼마나 마음이 힘들었을까요? Và tấm lòng của một người mẹ đã cảm thấy đau lòng biết bao ạ. 남자 아이가 살아 있다는 것을 알면 Nếu người ta biết được rằng một đứa bé trai đang sống ạ, 예, 신고하겠죠, 사람들이. người ta sẽ khai báo đúng không ạ? 그럼 끌려가서 죽임을 당할 겁니다. Như vậy thì sẽ bị kéo đi và bị giết ạ. 왕의 명령을 어겼으니까요. Tại vì đã vi phạm luật mệnh lệnh của vua ạ. 예, 그 아이를 숨기면서 얼마나 마음이 힘들었을까? Khi mà giấu đứa trẻ đó thì tấm lòng của gia đình và người mẹ đã cảm thấy khó khăn biết bao nhiêu ạ. 얼마나 가족들이 긴장했을까요? Gia đình ở trong đó cảm thấy căng thẳng biết bao ạ. 우리 전도할 때요 긴장 많이 합니다. Khi mà chúng ta truyền giảng thì chúng ta căng thẳng nhiều ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 저 사람이 전도 집회 올까? Liệu rằng người kia có đến hội thảo không ta? 말씀을 들을 때도요 조마조마하죠. Lúc mà cùng nghe bài giảng thì tấm lòng cũng bồn chồn đúng không ạ? 막 이렇게 얼굴을 자꾸 쳐다보게 돼요. Và thỉnh thoảng cứ quay ra liếc nhìn cái vẻ mặt của người mới đang nghe ạ. 잘 듣고 있나? Không biết là có nghe tốt không ta? 졸지는 않는가? Có buồn ngủ không ta? 오해하지는 않을까? Có hiểu lầm nội dung này không ta? 그 생명을 건지는 사람들의 모습이거든요. Đó chính là hình ảnh của những người đang cứu sống sinh mạng ạ. 그리고 4절에 2장 4절에 보시면은 Và trong đoạn 2 câu 4 ạ, 미리암이 등장을 하잖아요. ở trong đó có xuất hiện Miriam đúng không ạ? 그 누이가 어떻게 되는 것을 알려고 멀리 섰더니 Chị đứa bé đứng xa xa để trông chừng em mình. 이 어린 아이가 Một đứa trẻ nhỏ như thế này ạ, 그 모세 자기 동생에 대한 관심이 많은 겁니다. có sự quan tâm về Môi-se là em trai của mình nhiều ạ. 그리고 관심만 있는 것이 아니고요. Và không phải chỉ quan tâm không ạ. 자기가 할 수 있는 일들을 했습니다. Miriam cũng đã làm những việc mình có thể làm ạ. 예. 거기 끝까지 지켜보잖아요. Miriam đã trông chừng và coi sóc em mình đến cùng ạ. 이 갈대 상자를 만들어서 Gia đình 역청을 칠하고 đã làm một cái thúng và chét nhựa chai bên ngoài và bên trong ạ. 이게 이제 영화 속에서는 그 나일강에 띄우는 것으로 나오는데요. Và bên trong bộ phim ạ thì có để hình ảnh là mà để đứa trẻ xuống dòng sông Nin ạ. 그런데 그렇지 않죠. Nhưng mà không phải vậy ạ. 3절에 보면은 Ở câu 3 갈대 사이에 두었다고 돼 있습니다. ở đây có nói rằng giấu đứa trẻ và để đứa trẻ thả giữa đám sậy ven bờ sông ạ. 그리고 갈대 사이에 있는 모세를 발견하게 되는 거죠. Và người ta đã phát hiện đứa trẻ ở trong cái thúng ở giữa đám sậy đúng không ạ? 예. 그리고 Và
미리암이 요게벳 어머니를 연결했습니다. Và Miriam đã liên kết mẹ của mình là Giê-kê-bết 칠- cho, đúng không ạ? 7절에 Câu 7. 그 누이가 바로의 딸에게 이르되 내가 가서 히브리 여인 중에서 유모를 불러다가 당신을 위하여 이 아이를 젖먹이게 하리이까? Chị đứa bé nói với công chúa, tôi có thể đi tìm một người vú trong số những người đàn bà Hebrew để nuôi đứa trẻ cho bà không? 예, 이것은 굉장한 용기가 필요한 거예요. Cái này cần dũng khí rất lớn à? 높은 사람 앞에 나아간다는 것은 굉장히 어려운 일입니다. Cái việc mà dám xuất hiện trước một người chức quyền cao ạ là một việc rất khó. 그리고 히브리 노예가 Mà một nữ nô tỳ, nô lệ của Hebrew 공주에게 lại 함부로 dám 말할 수 있을까요? lại dám có thể nào mà nói với lại công chúa Pharaoh 예, không ạ? 이거는 생명을 살리고자 하는 간절한 그런 마음에서 비롯된 거죠. Cái hành động này đến từ việc tấm lòng khao khát muốn cứu sống sinh mạng ạ. 모세가 Môi-se ạ, 어떻게 민족의 지도자가 되었을까요? làm thế nào lại có thể trở thành một người dẫn dắt của dân Do Thái, dân Israel ạ? 이 어머니 요게벳이 Người mẹ là Giô-kê-bết ạ. 모세를 교육했을 겁니다. Có lẽ đã giáo dục và dạy dỗ Môi-se ạ. 너는 히브리인이다. Con là người Hebrew, 우리 하나님의 백성이다. chúng ta là dân của Đức Chúa Trời. 하나님의 말씀대로 우리는 살아가야 된다. Chúng ta phải sống theo như lời của Đức Chúa Trời ạ. 분명히 그러겠죠? Có lẽ là mẹ của 네. Môi-se đã dạy như vậy đúng không ạ? 물론 이제 히브리 사람의 외모와 애굽 사람의 외모가 달랐을 거예요. Đương nhiên có lẽ rằng ngoại hình của người Hebrew và người Ai Cập thì trông khác nhau ạ. 그런데요, Tuy nhiên ạ, 요게벳의 그런 교육이 없었다면은 nếu như không có sự dạy dỗ như vậy của Giô-kê-bết ạ, 모세가 스스로 자기의 정체성을 찾을 수 있었을까요? thì làm thế nào mà liệu rồi Môi-se có thể tìm thấy được cái bản chất thực sự, cái nguồn gốc dân tộc của mình không ạ? 모세 스스로가 내가 민족을 구원해야 될 중요한 사람이구나 그런 생각을 했을까요? Liệu rằng Môi-se có thể có suy nghĩ rằng mình là một người quan trọng để cứu vớt dân tộc của mình hay không ạ? 아마 못했을 Có lẽ 거예요. là không thể đâu ạ. 예. 그래서 교육이 중요한 Bởi 거예요. vậy nên sự dạy dỗ là quan trọng ạ. 전도라는 것은 Việc truyền giảng ạ, 단지 그 사람을 구원받게 하는 것뿐만 아니라 nó không phải chỉ đơn thuần dừng lại ở cái việc cứu vớt người đó ạ, 양육하는 것까지가 전도예요. mà cho đến cả bước là dưỡng dục ạ. Cái đó mới là gọi là truyền giảng ạ. 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 Hãy đi và khiến muôn dân trở nên môn đồ ta. 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주고 Hãy nhân danh Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con và Đức Thánh Linh mà làm báp têm cho họ. 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라. Và hãy dạy mọi điều ta đã phán để cho họ có thể tuân giữ. 제자를 삼는다는 건요. Kêu gọi là môn đồ ạ. 제자는요. Môn đồ ạ, 선생을 닮아가는 게 제자예요. là trở nên giống như thầy của mình. Đó được gọi là môn đồ ạ. 예. 그래서 예수님도 제자가 온전케 되면 그 선생과 같을 것이다 이렇게 Đức Chúa 말씀하셨습니다. Giêsu cũng đã nói rằng nếu như mà môn đồ mà được huấn luyện đầy đủ thì sẽ trở nên giống như thầy mình ạ. 예수님이 원하시는 것은 Điều mà Đức Chúa Giêsu mong muốn ạ, 우리가 제자가 되는 것을 원하시는 거예요. đó là mong muốn chúng ta trở thành môn đồ ạ. 그러니까 단지 전도 집회만 데리고 오는 것이 아니고요. Không phải đơn thuần là mình chỉ dẫn đến hội thảo kinh thánh ạ, 그 사람이 예수님을 닮아가기까지 인도해 줘야 됩니다. mà mình phải dẫn dắt cho đến khi người đó trở nên giống với Chúa ạ. 예, 왜 세상과 구별돼야 되는지, Tại vì sao lại phải phân biệt với lại thế gian? 왜 교회에 나와야 되는지, Tại vì sao lại phải đến hội thánh? 왜 전도해야 되는지, Tại vì sao lại phải truyền giảng? 또 여러 가지 마음은 어떻게 지켜야 되는 것인지, Và nhiều tấm lòng mình phải giữ nó như thế nào? 또 형제자매들은 어떻게 사랑해야 되는 것인지, Và mình phải yêu thương anh chị em như thế nào? 또 교회의 여러 가지 일들을 어떻게 해야 되는 것인지, Và nhiều những công việc ở trong hội thánh mình phải làm như thế nào? 봉사는 어떻게 해야 되고, Phục vụ thì phải làm ra 또 sao? 어떤 마음으로 신앙생활을 해야 되고, Và mình phải thực hiện đời sống đức tin với tấm lòng như thế nào? 또 주 안에서 어떤 꿈을 꾸어야 되고, Ở trong Chúa thì mình phải có một giấc mơ như thế nào? 예? 그게 다 제자가 되는 과정이에요. Tất cả những cái đó là quá trình trở thành môn đồ ạ. 그걸 저절로 하게 두는 게 아닙니다. Và những cái đó không phải là để tự nhiên mà được ạ. 양육해야 되는 거예요. Mình phải dưỡng dục ạ. 요게벳이 요새를 지도했던 것처럼 Giống như Giô-kê-bết đã chỉ đạo cho 우리가 Môi-se ạ. 그것까지가 전도가 Chúng ta 돼요. cũng cần phải truyền giảng cho đến mức đó ạ. 모세라는 사람이 나오기까지 Để cho đến khi xuất hiện một người tên là Môi-se ạ, 산파도 있었고 thì cũng đã có bà đỡ, 또 모세의 가족들도 있었고 cũng đã có gia đình của Môi-se, 누나 미리암도 있었고 cũng đã có chị gái là Miriam, 또 그 시녀들이 이 모세라는 아이를 불쌍히 여겼잖아요. và cũng đã có những nữ tỳ là người thương xót
Môi-se à? 불쌍히 여기지 않았으면은 Nếu như họ không thương xót à, 그 데려가서 키우겠어요? thì họ có đem về để cho nuôi không ạ? 예? 버려버리죠. Họ sẽ bỏ đi đúng không ạ? 불쌍히 여겨서 Vì họ 전도한 thương 거예요. ạ, nên mới truyền giảng, 살린 겁니다. mới cứu sống ạ. 그리고 거기서 끝이 아니라 양육하고 Và không chỉ dừng 바른 lại, 신앙을 가질 수 있도록 도와줬잖아요. không chỉ dừng lại ở đó mà còn dưỡng dục và giúp cho người đó có thể mang một đức tin đúng đắn à. 그래서 모세라는 사람이 등장을 하게 됩니다. Bởi vậy nên một người như Môi-se mới xuất hiện à. 모세가 어떤 사람이에요? Môi-se là một người như nào ạ? 모세가 대단한 사람입니다. Môi-se là một người rất tuyệt vời à. 구약의 대표적인 선지자가 모세입니다. Một trong những nhà tiên tri tiêu biểu ở trong Cựu Ước đó chính là Môi-se à. 하나님으로부터 직접 율법을 받은 사람이 모세예요. Môi-se chính là người đã nhận luật pháp trực tiếp từ Đức Chúa Trời à. 성경을 5권이나 기록했습니다. Môi-se đã ghi chép 5 cuốn kinh thánh à. 얼마나 중요한지 몰라요. Quan trọng biết bao nhiêu à. 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기. Sáng thế ký, Xuất Ai Cập ký, Lê Vi ký, Dân số ký, Phục truyền luật lệ ký. 얼마나 중요한 성경인지 모릅니다. Đây là những cuốn kinh thánh quan trọng biết bao ạ. 그런 사람이 바로 모세예요. Một người như vậy chính là Môi-se đấy ạ. 자, 우리도요. Và chúng ta 베트남에도 분명히 모세와 같은 사람이 나올 겁니다. nhất định ở Việt Nam chúng ta cũng sẽ có người giống như Môi-se xuất hiện ạ. 예. 한 지역에 교회가 세워질 때요. Khi mà một hội thánh ở khu vực xuất hiện ạ, 거기에 일꾼이 나오기 전에 먼저 산파들이 있었던 거예요. trước khi ở đó có người làm công thì ở đó sẽ có những bà đỡ ạ. 자기 믿음을 지키고 생명을 귀하게 여기는 사람들이 있을 때 Khi mà có những người mà gìn giữ đức tin của mình và xem sinh mạng là quý báu ạ, 하나님이 쓰시는 일꾼이 그 안에서 태어나는 겁니다. thì Đức Chúa Trời sẽ để cho người làm công của Chúa được sinh ra ở trong đó ạ. 산파는요. Bà đỡ ạ, 생명을 건지는 사람들이잖아요. là người cứu sống sinh mạng đúng không ạ? 그런 의미에서 Ở trong ý nghĩa như 이 vậy ạ, 산파는 그리스도인과 같다라고 할 수 있습니다. có thể nói ạ, những bà đỡ giống như Cơ Đốc nhân ạ. 도시를 기준으로요. Nếu lấy tiêu chuẩn là thành phố ạ, 한 1%에서 1.5%의 인구 대비 신생아들이 태어난다고 합니다. so với dân số ạ, thì tỷ lệ các trẻ sơ sinh được sinh ra là chiếm khoảng 1 cho đến 1,5% ạ. 예. 그래서 이 애굽에는 200만 명의 사람들이 히브리 사람들이 있었으니까요. Ở tại Ai Cập lúc đó đã có 2 triệu người Hebrew sinh sống ạ. 적게 잡아도 Nên là ít nhất ạ, 연간 2만 명의 신생아들이 태어났을 거예요. thì mỗi năm ạ cũng phải có 20.000 đứa trẻ được sinh ra. 그러면 계산을 해보면요. Và nếu như mà chúng ta tính ạ, 하루에 적어도 55명의 아이들이 태어납니다. thì ít nhất mỗi ngày cũng phải có 55 đứa trẻ sơ sinh được sinh ra. 그러니까 당시에 히브리 산파들이 이 십브라와 부하 말고도 많이 있었을 거예요. Bởi vậy nên thời đó ạ, thì những bà đỡ ngoại trừ Sipra và Phua ra thì cũng sẽ có nhiều bà đỡ khác nữa ạ. 아마 이 두 사람은요 왕의 명령을 직접 받은 것으로 보아서 아마 산파들을 관리하는 관리자들이 아닐까 Nhìn vào cái việc 생각을 해봅니다. mà hai bà đỡ này được nhận lệnh trực tiếp từ vua Pharaoh thì có lẽ hai bà đỡ này là những người quản lý của những bà đỡ ạ. 애굽에 많은 산파들이 있었어요. Ở Ai Cập đã có nhiều bà đỡ ạ. 그 중에는 Và trong số đó ạ, 생명을 살리는 산파도 있었고 cũng có những bà đỡ cứu sống sinh mạng ạ. 왕이 두려워서 Cũng có bà đỡ sợ mệnh lệnh của vua 생명을 죽이는 산파들도 있었을 và đã 거예요. giết sinh mạng ạ. 산파는 생명을 살리는 사람입니다. Bà đỡ là người cứu sống sinh mạng ạ. 우리 하나님도 생명을 살리시는 분이잖아요. Đức Chúa Trời của chúng ta cũng là đấng cứu sống sinh mạng đúng không ạ? 예, 요한일서 Chúng ta cùng xem sách Giăng Nhất. 4장을 보겠습니다. Giăng Nhất đoạn 4 à. 요한일서 Giăng Nhất đoạn 4 à. 4장 Đoạn 4 9절입니다. câu 9 à. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내심은 저로 말미암아 우리를 살리려 하심이니라. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời đối với chúng ta đã được bày tỏ trong điều này. Đức Chúa Trời đã sai con một của Ngài đến trần gian để chúng ta nhờ con ấy mà được sống. 하나님은 살리시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng cứu sống à? 하나님은 모든 사람에게 생명을 주시기를 원하십니다. Đức Chúa Trời là đấng muốn ban sự sống cho tất cả mọi người à? 예, 살려야 돼. Phải cứu sống à?
우리는 언제나 살리는 일을 해야 됩니다. Chúng ta lúc nào cũng cần phải làm công việc là cứu sống à? 하나님은 구원받지 못한 사람들을 죽은 사람들이다라고 Đức 말했습니다. Chúa Trời đã nói những người chưa nhận được sự cứu rỗi là những kẻ chết à? 예, 육신의 생명은 있지만 Mặc dù có sự sống của thể xác, 하나님과 끊어져 있다 이 말이에요. thế nhưng mà mối quan hệ với Đức Chúa Trời đã bị cắt đứt à? 그리고 심판이 Và sự phán xét 예고돼 있습니다. đã được dự bị trước à? 심판 안으로 들어갑니다. Là đang chuẩn bị đi vào trong sự phán xét à? 그래서 그분들을 살려야 되는 거예요. Bởi vậy nên mình cần phải cứu sống những người đó. 그게 산파가 하는 일입니다. Đó là việc mà những bà đỡ phải làm à? 그리고 구원받은 우리 형제자매님들도 Và kể cả những anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi chúng ta, 살려야 돼요. mình cần phải cứu sống à? 부모가요 어린 아이들을 계속 구박하잖아요. Ba mẹ thì hay nạt con cái của mình đúng không ạ? Con nhỏ của mình. 네, 아이가 죽습니다. Như vậy thì đứa trẻ nó sẽ chết à? 야, 너는 이것도 못하냐? Con không làm được nổi cái này à? 도대체 너는 뭐가 되려고 그러냐? Con định thành cái gì đấy? 계속 구박하잖아요. Nếu như mà liên tục nạt con mình như vậy à? 아이를 죽이는 거예요. Thì việc đó giống như việc giết chính đứa trẻ đấy à? 그렇잖아요. Đúng không 근데 ạ? 아이를 격려해주고 Nhưng nếu như mà mình cứ động viên đứa trẻ à? 사랑해주고 Và yêu thương à? 잘할 수 있을 거야. Sẽ tốt thôi. 실수해도 Dù con có sai sót đi nữa 괜찮아. thì cũng không sao đâu. 실수할 수 있어. Nhiều lúc con người cũng có lúc sai mà. 그 아이의 수준에 맞춰서 Mình hạ xuống bằng với lại cái tiêu chuẩn của đứa nhỏ đó à? 격려해주고 Động viên nó. 그리고 그거 살리는 거잖아요. Cái việc đó là việc làm sống, cứu sống đúng không ạ? 전구를 누가 개발한지 아십니까? Mọi người có biết ai là người đã phát minh ra cái đèn điện không ạ? 에디슨이라는 사람이 Một người tên là Edison à? 전구를 개발했습니다. Là người đã phát minh ra bóng đèn điện à? 전구를 개발하기 위해서 Để có thể phát minh ra bóng đèn điện à? 10,000번 정도를 실험했다 그래요. Ông đã làm thí nghiệm khoảng 10.000 lần à? 그런데 이 에디슨이 Nhưng mà Edison 학교에서 문제아였습니다. là một đứa trẻ có vấn đề ở trường học ạ. 하루는 선생님한테 전화가 왔어요. Có một ngày giáo viên gọi đến ạ, cho ba mẹ ạ. 이 아이가 학교를 다닐 수가 없을 것 같습니다. Có lẽ rằng đứa trẻ này không có thể đi học ở trường chúng tôi nữa đâu ạ. 너무 문제가 많습니다. Đứa trẻ này nó có quá nhiều vấn đề ạ. 그런데 어머니가요, Nhưng mà mẹ của Edison ạ 에디슨을 꾸짖지 않았습니다. đã không có trách mắng hay nạt Edison ạ. 너는 잘못된 아이가 아니야. Mẹ nói với Edison rằng con không phải là một đứa trẻ hư hỏng, 너는 특별한 아이일 뿐이야. mà con chỉ là một đứa trẻ đặc biệt thôi. 잘할 수 있어. Con có thể làm tốt được, con có thể trở thành người tốt. 엄마는 너를 믿는다. Mẹ tin tưởng con. 격려해줬어요. Người mẹ đã động viên Edison ạ. 그리고 에디슨이 전구를 개발한 Và 겁니다. Edison đã trở thành người phát minh ra bóng đèn điện ạ. 엄마가 아이를 살린 거예요. Chính người mẹ đã cứu sống đứa trẻ này ạ. 남편이 아내를 죽일 수도 있습니다. Người chồng cũng có thể giết chính vợ mình ạ. 아내가 남편을 죽일 수도 Vợ cũng có 있습니다. thể giết chồng mình ạ. 당신은 왜 이것도 못해? Tại sao anh không làm được cái này? 부정적인 얘기 계속 하는 거예요. Mình liên tục nói những cái lời tiêu cực như vậy 그러면 죽어요, 죽어. thì sẽ khiến cho đối phương bị chết à? 누가 그러던데요? Ai đó thì nói như này ạ. 여자는 꽃과 같아서 Vì người nữ giống như hoa, 계속 관리를 안 해주면은 nên nếu như mà mình không quản lý bông hoa này liên tục 시들어 버린다. thì bông hoa này nó sẽ héo đi ạ. 꽃 키워보신 분은 아시잖아요. Những người mà nuôi hoa, trồng hoa rồi thì biết đấy ạ. 이 꽃이 키우기가 되게 어려워요. Việc trồng hoa, nuôi hoa rất là khó ạ. 그렇잖아요. 식물도 그렇고 Đúng 동물도 ạ. 그렇고 Kể cả hoa hay là động vật cũng vậy ạ. 참 키운다는 게 참 어려운 거예요. 관심도 mà- 필요하고. Mình chăm sóc nó rất là khó ạ, bởi vì mình phải quan tâm để ý ạ. 그리고 가족끼리도 살리는 말을 하면은 좋잖아요. Và giữa gia đình với nhau mà nói những cái lời cứu sống nhau thì rất tốt đúng không ạ? 살리는 말. Những lời cứu sống nhau ạ. 그 좋은 말입니다. 그죠? Đó là những lời tốt đúng không ạ? 우리 교회 안에서 Ở 다 trong hội thánh 신앙이 của chúng ta, 달라요. đức tin của mỗi người thì khác nhau ạ. 그 신앙의 수준도 다르고 Cái mức độ đức tin của mỗi người cũng khác nhau ạ. 또 환경도 다르고 Hoàn cảnh của mỗi người cũng khác nhau ạ. 다 똑같은 기준으로 살아갈 수는 없습니다. Chúng ta không có thể sống với cùng một tiêu chuẩn giống hệt nhau ạ. 근데 그 기준에 맞춰서 Thì chúng ta phải làm khớp tiêu chuẩn đó với người đấy. 그 수준에 맞춰서 Chúng ta phải khớp với lại tiêu chuẩn của người đấy. Cái mức độ của người đấy. 살아날 수 있도록 도와줘야죠. Và giúp đỡ để cho người đấy có thể được sống lại ạ. 그죠? Được cứu sống đúng không ạ? 왜 교제를 안 나왔어? Tại sao người anh chị em không có đến buổi nhóm? 그렇게 하면은 죽이는 거예요. Nếu chúng ta làm như vậy thì là đang giết chính người đó ạ. 물론 이제 교제 안 나오는 건 답답한 일이죠. Đương nhiên cái việc mà không đến nhóm thì nhìn việc đấy mình cảm thấy bức bối đúng không ạ? 그러나 Tuy nhiên ạ, 이해해야 됩니다. mình phải hiểu cho ạ. 그 사람의
환경과 수준으로 내려가서 Mình cần phải hạ xuống, nhìn vào cái hoàn cảnh và cái mức độ của người đó à? 그렇게 보면은 Mình nhìn ở một cái mức như vậy 이해할 수 있잖아요. thì mình có thể hiểu à? 아, 이럴 수밖에 없었겠구나. À, vì như thế này nên là không có thể tránh khỏi việc như thế này. 영어로 Trong tiếng Anh à, understand, nó được gọi là understand à. 이해하다는 뜻이죠. Nó có nghĩa là hiểu thấu đúng không ạ? Under. Thấu hiểu. Under 밑에 tức là ở bên dưới ạ. stand 서다. Stand là đứng ạ. Đứng ở vùng dưới ạ. 항상 낮춰서 Tức là 생각하면은 luôn hạ mình xuống và 이해할 수 suy nghĩ 있잖아요. thì mình có thể hiểu được ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그래서 살리는 쪽으로 Bởi vậy nên là 해야 되는 거예요. mình cần phải hướng tới ở phía là cứu sống người đó ạ. 미움이라는 것은 사람을 죽이는 겁니다. Sự ghét bỏ sẽ giết chết người khác ạ. 미워하는 자마다 살인하는 자니. Ai ghét anh em mình là kẻ giết người. 그거 미워하면 안 돼요. Mình không được ghét người ạ. 그건 죽이는 거예요. Đó chính là việc giết người ạ. 누구를 죽입니까? Mình giết ai ạ? 자기 자신을 죽이는 거예요. Giết chính bản thân mình ạ. 그리고 상대방을 죽이는 겁니다. Và giết chính đối phương ạ. 그건 죽이는 일이에요. Đó là việc làm cho chết ạ. 미움을 품으면 안 됩니다. Chúng ta không được ấp ủ lòng ghét bỏ ạ. 그리고 험담하면 안 됩니다. Và mình không được nói xấu ạ. 험담 역시 Quả nhiên 사람을 죽이는 거예요. việc nói xấu cũng là việc giết người khác ạ. 예. 잠언 12장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 12 ạ. 잠언 Châm ngôn ạ. 12장 Đoạn 12 ạ. 18절입니다. Câu 18 ạ. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. Lời 혹은 nói bừa bãi 칼로 khác nào 찌름같이 nhát gươm 함부로 đâm, nhưng lưỡi 말하거니와 người khôn ngoan đem 지혜로운 lại 자의 sự 혀는 chữa lành. 양약 같으니라. 예, 함부로 말하는 자의 말은 Lời 칼과 nói 같다. 칼. lời nói bừa bãi khác nào nhát gươm đâm. 예, 칼은 죽이는 거잖아요. Gươm là cái công cụ giết người đúng không ạ? 그리고 지혜로운 자의 혀는 양약 같다. Nhưng lưỡi người khôn ngoan đem lại sự chữa lành. 약은 사람을 살리잖아요. Sự chữa lành là cứu sống con người đúng không ạ? 그죠? Đúng không 그 ạ? 말에 죽이는 말이 있고 살리는 말이 Trong lời 있다니까. nói ạ, cũng có những lời giết người, cũng có những lời cứu người ạ. 함부로 하는 말은요, 사람을 죽이는 Nhưng mà 거예요. những lời bừa bãi là những lời mà giết chết người khác ạ. 함부로 말하는 것의 반대가 뭐예요? Nói một cách bừa bãi thì ngược lại với nó là gì ạ? 신중하게 생각하고 말하는 거예요. Là suy nghĩ một cách thận trọng rồi nói ạ. 사력 있게 말하는 겁니다. 충분히 고민하고 생각하고 말하는 거예요. Suy nghĩ một cách đầy đủ rồi mới nói ạ. 함부로 말하는 것은 마음에 있는 걸 그냥 바로 이렇게 말하는 거예요. Nói một cách bừa bãi tức là lòng có gì thì thốt ra luôn ạ. 사력 있게 신중히 말하는 건 뭐예요? Còn lời nói suy nghĩ kỹ lưỡng, cẩn trọng rồi mới nói là gì 이렇게 ạ? 나오지 않고 Nó sẽ không có ra như thế này, 머리로 들어가서 mà nó sẽ lên đầu, suy nghĩ vào đầu. 충분히 고민한 다음에 Suy 나오는 nghĩ 거예요. đầy đủ rồi mới đi ra ạ. 한국말에 이런 말이 있습니다. Ở Hàn Quốc có một câu như thế này ạ. 무심코 던진 돌에 개구리가 죽는다. Một lời nói thốt ra bừa bãi có thể làm chết con ếch ạ. 뭐 돌멩이 하나 던지는 거 아무것도 아니에요. Cái việc mà ném một hòn đá đi ạ thì nó không là gì cả. 그런데 Thế nhưng ạ, 그 논에 있던 개구리가 그것을 맞으면요. nếu như mà con ếch ở ngoài ruộng nó trúng cái viên đá đó ạ, 얼마나 큰 충격을 받는지 몰라요. thì nó bị va chạm mạnh như thế nào ạ? 죽는다니까요. Nó có thể chết à? 말이 마찬가지입니다. Lời nói cũng vậy à? 함부로 말하는 것, Cái việc nói bừa bãi à? 생각 없이 말하는 것. Cái việc nói một cách không suy nghĩ gì cả. 그 말을 듣는 사람은 Thì người nghe ạ, 칼에 찔리는 거예요. sẽ giống như gươm giáo đâm vào mình ạ. 그러니까 함부로 하는 말은 사람을 죽이는 거예요. Tức là lời nói bừa bãi có thể giết chết người khác ạ. 미련한 자의 말은 다툼을 일으킨다고 했습니다. Kẻ ngu dại lao vào điều tranh cãi. 말쟁이가 있으면 Nếu có người nói nhiều, 다툼이 쉬지 않는다고 했습니다. Thì cái sự giao tranh ạ sẽ không có kết thúc ạ. 이 말이라는 게 참 큰 것이거든요. Lời nói là cái lớn ạ. 혀는 작은 것이로되 큰 것을 자랑하는도다. Lưỡi là bộ phận nhỏ nhưng tự hào về cái lớn. 쉬지 않으야는 독이요, 악이요. độc. 죽이는 독이 가득하다. một vật xấu xa không sao kiểm soát được, đầy rẫy những chất độc chết người. 죽이는 독이 가득하대요, 혀에. Ở lưỡi của mình ạ thì đầy rẫy những độc tố
giết người à? 그러니까 참 말이 중요한 거예요. Bởi vậy nên lời nói là cái quan trọng à? 우리가 구원받을 때도 말씀 듣고 구원받지 않습니까? Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chẳng phải chúng ta cũng nghe thông qua lời nói, đúng 우리가 không ạ? 신앙의 어떤 격려도 Hay những động viên ở trong đức tin của mình. 이 말이라는 것이 큰 격려가 될 때가 있죠. Cũng có những lúc lời nói nó trở thành sự động viên lớn, đúng không ạ? 또 공감하는 말, Cũng có những lời đồng 또 cảm ạ. 응원하는 말, Cũng có những lời động viên ạ. 함께하는 말들이 Cũng có những lời đồng hành cùng ạ. 사람을 살린다니까요. Nó làm cứu sống người khác ạ. 근데 함부로 말하는 것은 사람을 죽이는 거예요. Nhưng cái việc nói một cách bừa bãi thì giết chết người khác ạ. 왜 우리는요 산파가 돼야 됩니다. Chúng ta thì cần phải trở thành bà đỡ ạ. 살려야 되는 거예요. Mình cần phải cứu sống ạ. 사람을 살려야 됩니다. Mình cần phải cứu sống con người ạ. 예, 다시 출애굽기 Chúng ta cùng mở lại Xuất Ai Cập Ký ạ. 1장입니다. Đoạn 1 ạ. 출애굽기 1장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 1 ạ. 16절 Câu 16 ạ. 가로되 너희는 히브리 여인을 위하여 조산할 때에 살펴서 남자여든 죽이고 여자여든 그를 살게 두라. Rằng khi đỡ đẻ cho các sản phụ Hebrew, để các người thấy trên bàn sinh là con trai thì phải giết đi, còn con gái thì để cho sống. 22절 Câu 22. 그러므로 바로가 그 모든 신민에게 명하여 가로되 남자가 나거든 너희는 그를 하수에 던지고 여자여든 살리라 하였더라. Pharaoh truyền lệnh cho toàn thể dân chúng rằng anh ném tất cả con trai sơ sinh của người Hebrew xuống sông, còn con gái thì để cho sống. 둘 다 죽이라는 명령입니다. Cả hai đều là mệnh lệnh là giết ạ. 그런데 16절에 죽이라는 말은 Nhưng lời nói rằng hãy giết ở trong câu 16 ạ, 소극적인 살인을 말하는 것이고 là nói về cái sự giết người gián tiếp ạ, 22절에 thụ động ạ. 죽이는 것은 적극적인 살인을 말하는 겁니다. Còn cái việc giết người ở câu 22 là giết người chủ động ạ. 예. 그러니까 16절에는요. Ở trong câu 16 ạ, 그 남자가 태어나면은 khi mà một đứa trẻ 예? trai, 그냥 이렇게 그냥 두라는 거예요. 죽게 내버려둬라. một bé trai được sinh ra thì cứ để kệ cho nó tự nhiên rồi chết. 그렇게 얘기를 했는데 Ở trong câu 16 có nói như vậy ạ. 이스라엘 백성이 계속 강해지는 거잖아요. Nhưng mà dân Israel lại càng trở nên mạnh ạ. 20절에 보면은 Nên là trong câu 20 ạ. 하나님이 그 산파들에게 은혜를 베푸시니라. 백성은 생육이 번성하고 심히 강대하며. Đức Chúa Trời ban ơn cho các cô đỡ, dân số Israel gia tăng và họ trở nên rất hùng mạnh. 아니 죽이라고 했는데도 Rõ là vua mệnh lệnh là giết ạ. 점점 강성해지는 거예요. Nhưng mà họ lại ngày càng trở nên hùng mạnh ạ. 그래서 22절에 다시 말하는 겁니다. Nên là câu 22 vua có nói lại ạ. 아예 하수에 던져서 확실하게 죽여라. Bây giờ ném hẳn chúng xuống sông để cho chết hẳn luôn. 그러죠? Đúng không ạ? 예, 산파가 Bà đỡ à? 아이가 태어났을 때 Khi mà thấy đứa trẻ được sinh ra, 이 호흡을 할 수 있도록 입에 이물질을 거두고 또 아이를 울려야 됩니다. sẽ phải loại bỏ cái tạp chất ở cái dị vật ở trong miệng của đứa trẻ, rồi sau đó phải làm cho đứa trẻ khóc ạ. Thì nó mới 뱃속에 thở 있을 được. 때는요 탯줄로 산소를 공급받잖아요. Lúc ở trong bụng mẹ thì là thở bằng cách là thông qua dây rốn, đúng không ạ? 그런데 이제 세상에 나오면요 Nhưng mà khi mà đã được sinh ra ngoài ạ, 탯줄을 자릅니다. lúc này sẽ cắt dây rốn đi ạ. 그리고 폐로 호흡을 해야 Và 됩니다. lúc này đứa trẻ nó phải tập thở bằng phổi 호흡을 ạ. 못하면은 죽는 거예요. Nếu nó không thở thì nó sẽ chết ạ. 그리고 탯줄도 잘라야 되는 거예요. Và lúc đó cũng phải cắt dây rốn ạ. 네, 안 그러면 감염 위험이 Nếu 있답니다. không thì rất dễ là lây nhiễm ạ. 그게 산파가 해야 되는 일이에요. Và đó là việc mà bà đỡ phải làm 그리고 ạ. 산모의 태 안에 태반이 남아 있는지도 확인을 해야 Và 돼요. bà đỡ phải xem kiểm tra xem là ở trong tử cung của người mẹ, là ở trong bụng mẹ là còn có nhau thai nữa không ạ? 그렇지 않으면은 산모도 아이도 위험해질 수 Nếu không 있거든요. ạ thì cả sản phụ và đứa trẻ đều sẽ nguy hiểm ạ. 그러니까 산파가 그 생명을 도와주는 거예요. Bởi vậy nên bà đỡ là người giúp cứu sống sinh mạng ạ. 근데 그 일을 안 하면 죽어요. Nhưng nếu như bà đỡ không làm việc đó thì sẽ chết ạ. 그죠? Sản phụ và đứa trẻ cũng có thể chết, đúng không ạ? 잠언 24장입니다. Châm ngôn đoạn 24 ạ. 잠언 Châm ngôn à? 24장 Đoạn 24 à?
너는 사망으로 끌려가는 자를 건져주 11절. 너는 사망으로 끌려가는 자를 건져주며 사륙을 당하게 된 자를 구원하지 아니치 말라. Câu 11, hãy giải cứu những kẻ bị đùa đến sự chết và cứu những người đi lảo đảo tới chốn hành hình. 사망으로 끌려가는 사람들이 많이 있어요. Có rất nhiều người đang bị đùa đến sự chết à? 예, 그냥 두면은 사망으로 끌려가는 거예요. Nếu như mà cứ để như vậy thì họ sẽ bị kéo xuống trong sự chết à? 그렇죠. Đúng không ạ? 그런데 Thế nhưng ạ, 그것을 구원하지 아니치 말라 이랬잖아요. ở đây có nói rằng hãy giải cứu ạ. 구원하지 않는 것은 죽게 내버려 둔다 이 말이야. 구원하지 않는다, 죽게 그냥 둔다. Nếu mà nói rằng ạ, 죽도록 둔다. không cứu ạ, có nghĩa là cứ để như vậy cho họ chết ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 이 이스라엘의 바다가 세 개가 있습니다. Ở Israel có 3 vùng biển đúng không ạ? 이스라엘은 많은 물이 있는 곳을 다 바다라고 그래요. Ở Israel nơi nào mà có nhiều nước thì họ đều gọi là biển ạ. 그래서 이제 성전에 들어갈 때도 물두멍을 그 바다라고 했거든요. Nên là cái vại nước ở trước khi vào đền thờ người ta cũng gọi nó là biển ạ. 예. 세 개 바다 뭐가 있습니까? Ở Israel thì có 3 cái biển gì đây ạ? 지중해 바다, Biển Địa Trung Hải, 사해 바다, biển chết 또 갈릴리 바다. và biển Galilee ạ. 요단강에는요 많은 생명들이 있어요. Ở sông Giô-đanh có rất nhiều sinh vật sống ạ. 예. 근데 그냥 두면은 Nhưng mà nếu như cứ để im như vậy ạ 어디로 흘러가냐면 thì nó sẽ trôi về đâu ạ? 사해 바다로 흘러가는 Nó 거예요. sẽ trôi về xuống biển chết ạ. 사해 바다는 생명이 하나도 없어요. Biển chết thì không có một sinh mạng sống nào ạ. 죽은 바다잖아요, 말 그대로. Bởi vì theo đúng như lời nói nó là biển chết ạ. 예. 그냥 두면은 죽는 거예요. Nếu như mà cứ để trôi theo dòng tự nhiên ạ thì 그런데 nó sẽ chết ạ. 거슬러 올라가면은 Nhưng nếu như nó đi lội ngược dòng ạ, 생명의 바다, nó 갈릴리 바다가 나오는 거예요. nó sẽ được đến với biển của sự sống, đó chính là biển hồ Galilee 거기는 ạ. 갈릴리 바다는 생명으로 넘치는 곳이에요. Biển hồ Galilee chính là một vùng biển đầy tràn sự sống ạ. 육신대로 살면 반드시 죽을 것이로되 했거든요. Ở trong Kinh Thánh đã nói sống theo thể xác thì sẽ chết ạ. 육신대로 산다는 건 그냥 원하는 대로 산다 이 Sống theo 말이에요. thể xác có nghĩa là cứ sống theo những gì mà mình mong muốn ạ. 그러니까 흘러 내려가서 죽는 거예요. Bởi vậy nên cứ thế mà trôi xuống dưới và chết ạ. 예, 시간이 쭉 흘러가고 있습니다. Thời gian đang cứ thế mà trôi qua. 예, 우리 요단강 속에 있는 겁니다. Chúng ta đang ở trong sông Giô-đanh ạ. 예, 그 시간 끝에 내려가면은 Và ở 죽는 phía 거예요. cuối của sông đó là đến sự chết ạ. 사해 바다로 내려가는 거예요. Là đi xuống biển chết ạ. 사해 바다는 지구에서 가장 낮은 곳에 있는 바다예요. Biển chết chính là vùng biển thấp nhất ở trên thế giới ạ. 가장 낮은 곳, 지옥으로 떨어진다는 거예요. Có nghĩa là mình sẽ rơi xuống địa ngục là nơi thấp nhất ạ. 그러니까 그냥 두면은 죽는 겁니다. Tức là cứ để thế thì họ sẽ chết ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 사륙을 당하게 된 자를 구원하지 아니치 말라. Ở đây có nói rằng hãy và cứu những người đi lảo đảo tới chốn hành hình. 구원하지 않는 것도 사람을 죽이는 거예요. Nếu mà chúng ta không cứu thì đó cũng là việc giết người ạ. 산파들이 Các bà đỡ ạ, 예, 자기가 막 아이를 죽이지 않아도요. kể cả là không có giết đứa trẻ ạ. 예, 산파가 해야 되는 조치를 아이에게 하지 않는다면은 Nhưng nếu như mà các bà đỡ không làm những cái biện pháp cần phải làm với tư cách là một bà đỡ ạ, 그게 죽이는 거라고요. thì đó được coi là việc giết người rồi ạ. 그 살인죄 중에 Một trong những cái tội giết người ạ, 살인 방조죄라는 것이 있습니다. có một cái tội được gọi là tội đồng phạm giết người ạ. 사람이 죽어가는데 Trong khi thấy người ta đang dần chết đi ạ, 그것을 알고도 nhưng cho dù biết điều này 살리지 않았다면은 mà lại không cứu người ta 그게 살인 방조죄예요. thì đó chính là tội giết người ạ. 직접 사람을 죽이지 않았지만은 Tội vô ý giết người ạ. 예, Mặc dù 사람이 không phải trực tiếp 죽는데 giết người ạ, 영향을 미쳤다 이 말이에요. nhưng mà trong cái việc mà người kia chết thì mình lại có ảnh hưởng trong việc đấy ạ. 사람을 살리지 않은 것도 살인 방조죄 안에 들어갑니다. Cái việc không cứu sống người ạ, đó cũng là một trong những cái được áp vào trong cái điều luật là tội vô ý giết người ạ. 물론 한국에서는 Đương nhiên ở bên Hàn Quốc ạ, 모르는 사람을 방치했을 때 처벌받지는 않습니다. người ta sẽ không có thi hành án phạt cho những người mà
không liên quan gì với nhau nếu như mà với cái hình phạt đó là tội vô ý giết người ạ? 길 가다 죽어가는 사람이 있는데 Ví dụ như là đang đi đường thấy có một người chết ạ, 모르는 사람이면은 và nếu người đó là người mình không quen ạ, 처벌받지는 않는 것 thì sẽ 같아요. không có bị phạt nếu như mà mình cứ lướt qua ạ. 그런데 그 사람이 가족이라면 Nhưng nếu như người đó là gia đình của mình 그 처벌받아요. mà mình không có giúp đỡ người đó được sống thì mình sẽ 왜냐면 bị phạt ạ. 가족은요, 사람 그 생명을 서로 도울 의무가 있거든요. Tại vì là gia đình với nhau có nghĩa vụ cần phải giúp đỡ và cứu sống sinh mạng của 그리고 nhau ạ. 의사와 환자라면은 Và nếu như là mối quan hệ giữa bác sĩ và bệnh nhân ạ, 의사가 사람을 살리지 않았다면은 bác sĩ mà không cứu bệnh nhân ạ, 예, 그 죽음에 대한 책임이 있습니다. thì sẽ có trách nhiệm trong cái chết của bệnh nhân ạ. 우리는 산파와 같잖아요. Chúng ta thì giống như bà đỡ đúng không ạ? 애굽에 많은 산파들이 있었습니다. Ở Ai Cập cũng đã có nhiều bà đỡ ạ. 하루에 50명이 넘는 아이들이 태어났습니다. Một ngày thì có hơn khoảng 50 đứa trẻ được sinh ra. 그런데 그 중에는 그 아이를 남자 아이를 살리는 산파도 있었고 Trong số đó lại có những bà đỡ cứu sống những bé trai ạ. 아이를 죽이는 살리지 않은 산파들도 있었다는 거예요. Nhưng cũng có những bà đỡ là không có cứu sống những bé trai và cứ để cho chết ạ. 예, 우리가 그 둘 중 하나일 겁니다. Chúng ta sẽ có thể là một trong hai ạ. 산파들은 왜 아이를 살렸습니까? Tại vì sao những bà đỡ này đã cứu sống những bé trai ạ? 하나님을 두려움으로. Vì lòng kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 두려워하는 사람이 Người mà 생명을 kính sợ 살리는 Đức Chúa 거예요. Trời thì cứu sống sinh mạng ạ. 전도에서 가장 걸림돌이 되는 것이 두려움입니다. Cái hòn đá chướng ngại vật lớn nhất trong cái việc truyền giảng của chúng ta đó chính là việc sợ hãi ạ. 어떤 전도자가 50년 동안 전도를 하는데요. Có một nhà truyền giảng đã truyền giảng trong suốt 50 năm ạ. 50년 동안 전도해도 Cho dù truyền giảng trong suốt 50 năm ạ, 항상 두렵다고 그랬어요. thì vẫn luôn nói là sợ ạ. 전도의 가장 걸림돌은 두려움입니다. Cái hòn đá ngáng đường lớn nhất trong việc truyền giảng của chúng ta 베트남- đó chính là nỗi sợ ạ. 청년들이 구원을 받으면 Khi mà thanh niên Việt Nam của chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 항상 걱정하죠. luôn lo đúng không ạ? 부모님이 반대하실 텐데. Sợ gia đình là sẽ phản đối ạ. 아니 전도도 안 해보고 Mình còn chưa truyền giảng 그렇게 걱정하더라고요. mà mình đã lo rồi ạ. 근데 실제로 전도해 보면은 Nhưng khi thực tế truyền giảng rồi ạ, 그렇지 않잖아요. thì lại không đến mức đó đúng không ạ? 야, 우리 어머니는요 불교를 너무 잘 믿어서 Mẹ em ạ, tin Phật lắm. 집에서 이 뭐 그 불교인들이 입는 옷도 많이 입고 Mà nhà em á, mẹ có nguyên cái dàn áo nâu là dành cho những người mà đi chùa. 여기 자매님 여기 Mẹ của người Chiêm Hoa á. 전도하기 어려워요. Truyền giảng khó lắm ạ. 근데 지금 구원받고 교회에 Nhưng mà 나오시잖아요. bây giờ nhận được sự cứu rỗi và đến hội thánh rồi đúng không ạ? 근데 하나같이 그 간증을 하시는 것 같아요. Tất cả đều cùng làm chứng một điều như vậy ạ. 두려워. Đều sợ ạ. 네? 부모님이 두렵고 Sợ cha mẹ ạ. 자녀들이 두렵고 Sợ con cái ạ. 어제도 권터에 내려가서 신방을 하는데 Ngày hôm qua khi mà đi thăm nhà ở dưới Cần Thơ ạ, 우리 아들은 안 될 것 같아요. khi mà nói về việc truyền giảng thì người mẹ đó nói rằng ạ, chắc con trai tôi không được đâu, không đồng ý đâu. 억지로 할 수 있을까요, 전도를? Truyền giảng làm sao mà tôi ép nó được? 다 똑같아요. 다 그래요. Tất cả đều vậy à? 두려운 거예요, 전도할 때. Sợ hãi khi truyền giảng à? 물론 Đương nhiên ạ, 문제가 생길 수도 있습니다. có thể phát sinh vấn đề ạ. 그런데 그 문제는 아무것도 아닌 거예요. Nhưng vấn đề đó thì nó không là gì cả. 지옥 가는 문제에 비하면 아무것도 아닌 So 거예요. với vấn đề đi xuống địa ngục thì nó không là gì cả. 자존심 때문에 Vì lòng tự trọng à? 또 관계가 깨질까 봐서 두려워서 Hay vì sợ mối quan hệ sẽ bị rạn nứt, phá vỡ? 핍박을 당할까 봐, Sợ rằng bị bắt bớ à? 내가 손해 볼까 봐 Sợ mình bị thiệt à? 전도를 미루는 경우가 있습니다. Mà cũng có trường hợp là đẩy lùi việc truyền giảng à? 그런데 하나님을 더 두려워해야 되는 거예요. Nhưng mà mình phải sợ Đức Chúa Trời hơn à? 하나님의 말씀을 두려워하는 것이 Mình sợ lời của Đức Chúa Trời. 하나님을 두려워하는 겁니다. Đó là việc mình sợ Đức Chúa Trời à? 하나님은 경고하셨잖아요. Đức Chúa Trời đã cảnh cáo rồi à? 영원한 멸망이 있다. Sẽ có sự hủy diệt đời đời. 사람이 구원을 못 받고 Việc con người không nhận được sự cứu rỗi 죽으면 và chết à? 어디로 갈까요? Thì sẽ đi về đâu à? 어제도 한 어르신을 만났는데 Ngày hôm qua thì thầy cũng gặp một bác người lớn, bác lớn ạ, bác Dê. lớn tuổi. 얼마 남지 않았더라고요. Nhìn thì thấy tình trạng của bác sẽ không còn sống được bao lâu nữa à? 암이 간에 다 퍼져가지고 Tại vì bây giờ là ung thư nó bị di căn ra hết gan rồi à? 가만히 누워 있어도 아파요. Nên là nằm im thôi cũng đau đớn khắp mình à? 병원에서도
더 이상 해줄 게 없으니까 집으로 Và 돌려보냈어요. bệnh viện thì cũng đã trả về vì không có thể điều trị thêm ạ. 그 서부 지역에는요, Ở khu vực miền Tây ạ, 그 불교 비슷한 것을 믿더라고요. người ta tin vào một cái tôn giáo gì đó giống như đạo Phật ạ. 불교는 아닌데, 그 뭐죠? Gọi là cái gì ạ? Phật giáo Hòa Hảo ạ. 그 들어보셨어요? Mọi người đã nghe bao giờ chưa? 집집마다 다 그 젊은 사람의 냐, 초상을 걸어놓고 있더라고요. Nhà nào cũng treo hình ảnh của một cái người trẻ tuổi tóc hơi dài dài ạ. 예. 그 죽어가시는 어르신이요. Và cái bác lớn tuổi ngày hôm qua thầy tư vấn ạ, 3년 전에 3 năm trước ạ, 저희가 내려가서 전도했거든요. thầy cũng đã xuống và truyền giảng ạ. 근데 그때는요, 그분을 믿느라고 그분을 배신할 수 없대요. Nhưng mà bác ấy nói rằng tôi tin vào cái thần kia, đấng kia kìa, nên là tôi không có phản đối cái thần đấy được. Tôi không có thể nào mà phản bội thần đó được. 그러셨거든요. Bác ấy đã nói như vậy ạ. 그런데 이번에 가니 죽음의 앞에 탁 서니까요. Nhưng mà lần này khi mà về và thấy bác ấy đang đứng ngay trước sự chết rồi ạ, 마음이 달라졌어요. tấm lòng của bác ấy đã thay đổi ạ. 아, 이제 내 고집을 꺾어야 되겠다. Bác ấy nói rằng có lẽ rằng nếu như không có thể thêm được nữa thì chắc tôi phải quay đầu lại ạ. 네, 얼마나 다행이에요. May mắn biết bao ạ. 지금이라도 그 고집을 버리고 Ít ra may mắn là bây giờ bác cũng chịu bỏ đi cái sự cố chấp của mình ạ. 진리를 찾아본다는 게 얼마나 다행입니까? Và tìm kiếm chân lý đó là cái điều may mắn biết bao ạ. 종교가 우리에게 해줄 수 있는 게 없어요. Tôn giáo không có cái gì làm cho chúng ta được ạ. 우리를 구원해 줄 수 있는 종교가 Có 있습니까? tôn giáo nào có thể cứu vớt chúng ta không ạ? 없다니까요. Không có ạ. 성경밖에 없잖아요. Chỉ có duy nhất kinh thánh thôi ạ. 복음밖에 Chỉ 없잖아요. có tin lành thôi ạ. 유일하잖아요. Duy nhất cái tin lành thôi đúng ạ. 또 어제 저희가 딱 도착을 했는데 거기에 Hôm qua khi mà mọi người vừa đến nhà 마침 딱 정신이 이렇게 맑게 계셨다고 그래요. thì đúng lúc đó bác trai là lúc đấy là lúc tỉnh táo nhất ạ. Trước đó thì không tỉnh táo ạ. 네, 그 전까지는 이게 정신이 없어 너무 아프니까 Trước đó gia đình con nói là tại vì đau quá nên là bác trai tinh thần không có tỉnh táo được ạ. 계속 화장실을 가야 되니까 Và liên tục phải đi vệ sinh ạ. 상담할 수도 없고 Nên là cũng không có thể tư vấn được ạ. 그래서 전도하다 보면요 참 신기한 일들이 많습니다. Những lúc mà chúng ta đi truyền giảng chúng ta có thể thấy được nhiều những cái chuyện thần kỳ ạ. 하나님이 각 사람에게 구원받을 수 있는 그런 기회를 Đức Chúa 주신다니까요. Trời cho cơ hội và mở đường cho mỗi người để người đó có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 전도하는데 가장 큰 두려움이 Cái sự sợ hãi lớn nhất 문제가 두려움입니다. 가장 큰 장애물이 두려움입니다. khi mà chúng ta truyền giảng, cái vấn đề lớn nhất ở đây ạ, cái tảng đá ngáng đường lớn nhất đó Kronde- chính là sự sợ hãi ạ. 하나님이 우리와 함께 계신다는 것을 우리가 기억해야 Nhưng 됩니다. mà chúng ta phải nhớ rằng Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta. 출애굽기 3장 다시 Chúng ta mở Xuất Ai 돌아가 Cập ký đoạn 3. 출애굽기 3장 Xuất Ai Cập ký đoạn 3. 십일 절입니다. Câu 11 ạ. 모세가 하나님께 고하되 내가 누구간데 바로에게 가며 이스라엘 자손을 애굽에서 인도하여 내리이까. Nhưng Môi-se thưa với Đức Chúa Trời rằng: Con là ai mà dám đến với Pharaoh và đem dân Israel ra khỏi Ai Cập? 하나님이 가라사대 내가 정녕 너와 함께 있으리라. Đức Chúa Trời phán: Ta sẽ ở với con. 항상 두렵다니까요. Sự sợ hãi là luôn luôn ạ. 여호수아가 민족의 지도자가 됐을 때에도 Kể cả khi Giô-suê trở thành nhà lãnh đạo của dân Israel ạ, 하나님이 여호수아에게 두려워하지 말라고 Đức 말씀하셨습니다. Chúa Trời cũng đã nói với Giô-suê là đừng sợ ạ. 예. 첫 번째 이유는 Lý do đầu tiên ạ, 내가 너와 항상 함께 있을 đó 것이다. là bởi vì ta sẽ luôn ở cùng với con. 사도 바울이 그 많은 핍박 속에 있을 때에도 Kể cả khi sứ đồ Pha-lô ở trong nhiều sự bắt bớ ạ, 예수님이 사도 바울에게 환상으로 나타나 주셨어요. Đức Chúa Trời đã bày tỏ hiện ra với lại 환상으로 Pha-lô 나타나 trong 주셨어요. khải tượng ạ. 두려워하지 말라. Đừng sợ. 왜? 예수님 함께 계시니까요. Tại vì sao ạ? Tại vì Đức Chúa Giêsu ở cùng ạ. 주님이 함께 계시는 겁니다. 우리가 전도할 때 Chúa ở cùng chúng ta khi mà chúng ta truyền giảng ạ. 문제가 있을 수 있어요. Có thể xảy ra vấn đề ạ. 또 전도하는 사람이 싫어할 수 있어요. Có thể người mà mình truyền giảng cho thì không thích ạ. 그런데 그것은 과정이거든요. Nhưng mà những cái đó nó chỉ là quá trình thôi ạ. 과정. Quá trình ạ. 주님은 그 과정 속에 항상 함께 계십니다. Chúa luôn ở cùng với chúng ta trong quá trình đó ạ. 예. 산파들은 하나님을 두려워하여 살린 거예요.
Các bà đỡ đá kính sợ Đức Chúa Trời và cứu sống à? 우리는 하나님을 가장 크게 여겨야 됩니다. Chúng ta phải xem Đức Chúa Trời là lớn nhất à? 네, 누가 가장 큽니까? Ai là người lớn nhất à? 부모님이 큽니까? Có phải là cha mẹ mình không ạ? 하나님이 큽니까? Hay là Đức Chúa Trời à? 부모님이 무서워요? mình sợ cha 하나님이 mẹ 무서워요? hay mình sợ Đức Chúa Trời à? 자녀들이 무서워요? 하나님이 무서워요? Mình sợ con cái hay mình sợ Đức Chúa Trời à? 직장을 잃을 것을 두려워합니까? Mình sợ mất việc à? 손해 볼 것을 두려워합니까? Mình sợ thiệt mà hại cho mình à? 좋은 친구들과 관계가 끊어질 것을 두려워합니까? Mình sợ mối quan hệ với bạn thân của mình bị rạn nứt, bị cắt đứt à? 가장 두려워하고 있는 그것이 Điều mà mình đang sợ nhất à? 하나님보다 높다라고 하는 증거입니다. Đó chính là chứng cứ cho thấy rằng mình xem điều đó quan trọng và lớn hơn Đức Chúa Trời à? 그러니까 누가 전도합니까? Vậy nên ai mới là người có thể truyền giảng ạ? 네, 하나님을 가장 높이는 사람이 전도할 수 있는 거예요. Người mà tôn cao Đức Chúa Trời lên nhất ạ mới có thể truyền giảng ạ. 사람들은 돈을 벌기 위해서 온갖 일을 다 합니다. Con người ta làm đủ mọi thứ việc để kiếm tiền ạ. 새벽에 일찍 일어납니다. Sáng ra dậy sớm ạ. 밤 늦게까지 일합니다. Làm việc đến tối muộn ạ. 연구하고 또 연구하죠. Nghiên cứu đi rồi lại nghiên cứu 돈을 벌기 lại ạ. 위해서. Để kiếm tiền ạ. 그렇잖아요. Đúng ạ. 부끄러움도 무릅습니다. Không ngại, quản ngại xấu hổ ạ. 길거리에서 복권 파는 사람들을 보세요. Mọi người hãy nhìn vào những người bán vé số ở 네. ngoài đường xem ạ. 그냥 들이대잖아요. Họ cứ thẳng thừng và đưa cái tờ vé số của mình ra đúng không ạ? 밖에서 밥 먹고 있으면 항상 복권 가지고 와요. Khi mà ăn cơm ở ngoài thì luôn luôn sẽ có những người mà đưa vé số ạ. 안 사요. Dạ, con không mua đâu ạ. 해도 와요. Nhưng mà vẫn đến tiếp ạ, mời tiếp 또 ạ. 오고 또 오는 거예요. Cứ đến tiếp ạ. 그러니까 사는 사람 있더라고요. Nên là cũng có những người là mua. 그 사람은 왜 그런 용기가 어디서 나올까요? Những người đó lấy dũng khí để làm như vậy từ đâu ạ? 사람들은 돈을 버는 일에 있어서도 Trong việc 개의치 않습니다. người ta để kiếm tiền được người ta cũng không quản ngại sự xấu hổ ạ. 그 돈 복권 팔아서 얼마나 벌겠어요? Bán vé số xong thì kiếm được bao nhiêu đâu ạ? 물론 그거밖에 할 게 없는 그런 상황 속에 있는 분들이 많이 있죠. Đương nhiên là bởi vì có nhiều người là ở trong cái hoàn cảnh là không thể tránh khỏi là bắt buộc phải làm công việc như vậy à. 그런데 우리는요. Nhưng mà 우리는 영혼을 건지는 일을 하고 있습니다. chúng ta đang làm công việc là cứu vớt linh hồn à. 세상에 천하보다 귀하다고 했습니다. 영혼을 건지는 것이. Chúa đã nói rằng việc cứu vớt linh hồn còn quý hơn cả thiên hạ. 그죠? Đúng không ạ? 예수님이요. 이 영혼이 천하보다 귀하다고 그랬어요. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng một linh hồn quý giá hơn cả thiên hạ đúng không ạ? 우리는 그런 일을 하고 Và 있습니다. chúng ta là những người đang làm công việc đó à? 전도하다 보면은 Khi mà chúng ta truyền giảng à? 욕을 먹을 때도 Cũng 있어요. có nhiều khi chúng ta bị chửi à? 사람들의 그런 차가운 그런 반응을 볼 때가 많이 있습니다. Cũng nhiều khi chúng ta nhận phải những cái phản ứng lạnh lùng của những người xung quanh ạ. 전도한다 그러면 환영하는 곳은 거의 없어요. Khi mà truyền giảng không có mấy nơi là hoan nghênh chào đón chúng ta. 그런데 Thế nhưng ạ, 우리가 가장 귀한 일을 하고 있다는 것을 알아야 됩니다. chúng ta phải nhớ là mình đang làm cái việc quý giá nhất ạ. 전쟁을 통해서 뭘 얻습니까? Thông qua chiến tranh người ta rút ra cái gì ạ? 전리품을 얻는 거예요. Người ta rút ra được những chiến lợi phẩm ạ. 영적인 전쟁은요 반드시 남는 게 있습니다. Trong cuộc chiến tranh về mặt thuộc linh ạ, nhất định sẽ còn đọng để lại ạ. 어떤 사람은 전도는 보석을 캐는 것과 같다. Có người nói rằng việc truyền giảng giống như là đào tìm đá quý ạ. 사람들의 영혼이 보석이잖아요. Linh hồn của con người chính là đá quý đúng không ạ? 보석 찾는 거 어려워요, 안 어려워요? Cái việc tìm kiếm đá quý là dễ hay khó ạ? 어렵죠. Khó đúng không ạ? 그런데 한 번 찾으면요 Nhưng mà một khi đã tìm được rồi ạ, 대박 나는 겁니다. là tuyệt vời luôn đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 200년 전에 Khoảng 200 năm trước ạ, 미국 서부에서 금이 발견된다는 그런 소문이 있었어요. có một cái tin đồn rằng người ta đã phát hiện ra một mỏ vàng ở khu vực miền Tây Mỹ ạ. 그래서 많은 사람들이 서부 지역으로 Nên 몰려갔습니다. là đã rất nhiều người đổ xô về miền Tây của Mỹ ạ. 실제로 거기서 금이 많이 발견이 Và trên 됐대요. thực tế người ta đã khai thác được nhiều vàng ở đó ạ. 그걸 골드러시라고 하는데 Gold 하여튼, Rush. 예, Người ta gọi là 금을 찾으러 가는. người ta gọi là biệt danh của những người đi tìm vàng ạ. 이 세상에서 보석을 찾는 일에도 Ở trong cái việc mà đi tìm đá quý ở trên đời này ạ, 사람들이 자기의 그 인생을 걸고 찾는데요. cũng có thể làm cho người ta đầu tư cả cuộc đời của mình vào việc đó ạ. 우리가 사실은 보석을 찾는 일을 하고 있는 거예요. Thực tế việc chúng ta đang làm cũng là việc chúng ta đang tìm đá quý ạ.
한 영혼을 건지면 그것은 보석을 발견한 것보다 훨씬 더 귀한 겁니다. Cái việc mà chúng ta cứu vớt được một linh hồn đó là việc mà quý giá hơn cả cái việc chúng ta kiếm được một cái viên đá quý ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 어떤 일이 벌어질지 몰라요. Mình sẽ không biết được rằng có việc gì sẽ xảy ra. 예. 산파들을 통해서 Thông qua những bà đỡ 모세가 생명을 건졌습니다. mà sinh mạng của Môi-se đã được cứu 모세가 태어났을 때도 그 Kể cả khi 곁에 mà Môi-se được sinh ra, 산파가 있었겠죠. ở bên cạnh cũng đã có bà đỡ 산파가 생명을 살렸을 겁니다. Và có lẽ bà đỡ đã cứu sống sinh mạng 그래서 모세가 살아난 거예요. Bởi thế nên Môi-se đã được sống 모세 한 사람이 얼마나 큰 일을 했습니까? Một người như Môi-se đã làm việc lớn như thế nào ạ? 우리가 자기의 위치를 잘 지키고 Khi mà chúng ta giữ tốt vị trí của mình 우리가 해야 되는 일을 하고 있으면요. và làm những việc mình phải làm, 생명 건지는 일을 하고 있으면 khi chúng ta đang làm việc cứu sống sinh mạng 예, 반드시 모세와 같은 자가 나타날 thì 겁니다. nhất định một người như Môi-se sẽ xuất hiện 그럼 그 사람을 통해서 많은 복음이 전해지게 될 Và 거예요. thông qua người đó, tin lành sẽ được truyền giao một cách rộng rãi và rất nhiều. 십브라의 이름의 뜻은요. 아름답다라는 뜻이래요. Sipra có nghĩa là đẹp đẽ. 아름답도다 좋은 소식을 전하는 자들의 발이여. Bàn chân của những người truyền giao tin lành thật xinh đẹp biết bao. 하나님이 보실 때 이 복음을 전하는 그 발은 아름다운 겁니다. Đôi chân mà đi truyền giao tin lành là đôi chân Đức Chúa Trời thấy đẹp đẽ. 이 성경에서 아름답다는 말은 칭찬과 이렇게 혼용돼서 사용이 되는데요. Hôn nhớ. 섞여서 사용이 되는데요. 아름답다. Cái từ đẹp đẽ 헬라어에서는 그렇습니다. ở trong tiếng Hy Lạp 헬라어에선 아름답다, 칭찬, nó là thể hiện cái sự khen ngợi 그리고 은혜. thể hiện ân điển nữa 이게 이렇게 섞여져서 사용이 Nó 됩니다. pha lẫn cả hai cái này và sử dụng 물론 히브리어는 좀 다릅니다. Đương nhiên là tiếng Hebrew thì khác 예, 하나님이 가장 아름답게 보시는 것, Đức Chúa Trời, cái mà Đức Chúa Trời xem là đẹp đẽ nhất 복음 전하는 거예요. Đó là việc truyền giao tin lành 반드시 칭찬이 있을 겁니다. Nhất định sẽ có lời khen ở trong đó 부하라는 사람의 이름의 뜻은요, Và tên của một người tên là Phua 찬란하다라는 뜻입니다. 찬란하다. có nghĩa là sáng lạng 빛난다는 거죠. Có nghĩa là tỏa sáng 많은 사람을 옳은 대로 인도하는 그 사람은 Người 별과 같이 영원토록 비치리라. ở trong sách Kinh Thánh có câu người mà dẫn đưa nhiều người đến với Chúa thì sẽ tỏa sáng như các ngôi sao đời đời mãi mãi đúng không ạ? 다니엘 12장에 나오죠. Ở trong sách Daniel đoạn 12 có nói đến câu đấy đúng không ạ? 영원한 영광을 받는 길. Con đường có thể nhận được vinh quang đời đời 예, 그것이 전도입니다. Đó chính là việc truyền giảng 이 개인 전도는요, Cái việc truyền giảng cá nhân 너무나 중요한 거예요. là việc rất quan trọng 우린 다 전도자로 부르심을. Tất cả chúng ta đều đã được kêu gọi 받았습니다. để được làm người truyền giảng 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Ta sẽ khiến cho con trở nên tay đánh lưới người. 너희는 가서 Hãy đi 모든 족속으로 제자를 삼아. đến với muôn dân 그 안에 우리가 và làm cho 들어가잖아요. muôn dân trở nên môn đồ ta. Chúng ta phải đi vào trong đó. 그 사도들에게만 이야기하신 게 아니에요. Đây không phải là điều mà chỉ nói dành cho các sứ đồ đâu 우리에게도 말씀하신 Mà 거예요. đây cũng là lời Chúa dành cho chúng ta. 사람을 낚는 어부. Tay đánh lưới người. 낚시. Tay đánh lưới người. Một người giống như người câu cá đấy 전도 집회는요, 그물을 던져서 많은 사람들을 건지는 것이라면 Nếu như nói rằng việc tổ chức hội thảo kinh thánh đó nó giống như việc chúng ta thả lưới xuống để bắt một mẻ cá lớn cứu vớt nhiều linh hồn 개인 전도는 thì việc truyền giảng cá nhân 낚시하는 거잖아요. giống như việc chúng ta đi câu cá. 개인 전도가 너무 중요한 거예요. Việc truyền giảng cá nhân rất quan trọng 결국에 전도 집회에 참여하는 것도 개인 전도로 참여하는 거죠. Thực tế, việc tổ chức hội thảo kinh thánh cũng là hình thành từ việc chúng ta truyền giảng cá nhân đúng không 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao 전도할 때 관계가 참 중요하거든요. Khi mà chúng ta truyền giảng quan trọng là mối quan hệ 제가 아무리 가도요, Cho dù thầy có đến đấy thế nào đi nữa 이 듣는 사람들이 별로 Nhưng 좋아하질 않아요. những người nghe thường không thích 제가 눈물 흘리면서 막 얘기해도요. Cho dù thầy có rơi nước mắt và năn nỉ, nài nỉ, nói đi thế nào đi 그럼 nữa 뭐라고 할까요, 그 사람이? thì người đấy sẽ nói gì 이 사람 왜 이래? Người này sao vậy? Kỳ vậy? 미쳤나? 왜 이래? Kỳ vậy? Không sao không ta?
그런다니까요. Người ta sẽ nghĩ như vậy thôi ạ. 그런데 관계가 있는 사람이 Nhưng giữa với người mà có mối quan hệ với người đấy ạ, 그 좋은 관계 속에서 말씀으로 인도할 때 khi mà mình dẫn dắt người đấy đến với lời của Chúa trong khi đang có mối quan hệ tốt với người đó ạ, 상담이 그 사람 마음속에 들어가는 겁니다. thì lời tư vấn sẽ đi vào trong tấm lòng của người đấy ạ. 최근에 그런 일들이 많아요. Dạo gần đây có rất là nhiều những cái việc như vậy ạ. 아니 연결을 했는데 Đã được liên kết à, 인도자가 없어요. nhưng mà lại không có người dẫn dắt người đó ạ. 그러니까 제가 이제 뭐 전도 집회는 할 수 있죠. Thầy thì cũng có thể về đến đó và làm hội thảo kinh thánh ạ. 근데 인도자가 Nhưng mà 없으면 nếu không có người dẫn dắt người đó ạ, 그 마음을 열기가 쉽지 thì 않습니다. không dễ dàng gì người đó mở tấm lòng ạ. 그래서 전도할 때는요 반드시 그 전도하시는 분이 같이 들어야 돼요. Bởi vậy nên khi truyền giảng nhất định thì cái người dẫn dắt phải nghe cùng ạ, phải ở 뭐, cùng ạ. 뭐 비디오를 봐도 상관없고 Nghe video cũng được, 상담해도 hay là 상관없습니다. tư vấn cũng được. 그런데 Thế nhưng ạ, 반드시 옆에서 같이 해야 되는 nhất 거예요. định là mình phải ở bên cạnh ạ. 혼자서는 들을 수가 없어요. Ở một mình người đó thì không nghe được đâu ạ. 우리 구원받은 사람들도 말씀을 들을 때 어렵거든요. Chúng ta những người đã nhận được sự cứu rỗi lúc mới nghe ạ, thì cũng khó để mà nghe đúng 시간 không ạ? 내기가 어려워요. Khó để dành thời 또- gian ra ạ. 대충 듣는 건 쉽지만 집중해서 잘 듣는 거 어렵거든요. Mà nghe đại khái thôi thì dễ, nhưng mà nghe tập trung thì khó 근데 ạ. 전도 집회는 대충 들어서는 Nhưng mà hội 아무것도 thảo 안 kinh thánh 남아요. ạ, nghe qua loa thì không có động lại gì đâu ạ. 그러니까 같이 들어줘야 되는 거예요. Bởi vậy nên mình phải nghe cùng ạ. 옆에서 잘 듣고 있나 확인도 하고. Phải xem là ở ngồi bên cạnh xem là có nghe tập trung không. 졸고 있으면 멈추고 Nếu mà buồn ngủ rồi thì mình dừng lại tí ạ. 야, 커피 한 잔 마시자. Thôi, làm ly cà phê đi. 그리고 잘 들었는지 물어도 보고 Rồi cũng hỏi xem là nãy nghe thế nào rồi ạ. 끝까지 들을 수 있도록 격려도 하고 Động viên để cho người đó nghe đến cuối cùng ạ. 그래야죠. Phải như vậy ạ. 예, 인도자 없으면 절대 không có người 생명을 dẫn 안 dắt. 태어나요. Nếu không có người dẫn dắt thì tuyệt đối không có sinh mạng được sinh ra. 예. 최근에 이렇게 연결된 분들이 많은데 Gần đây có nhiều người được liên kết với hội thánh của mình ạ. 어렵습니다. Nhưng mà không có người dẫn dắt nên rất khó ạ. 인도자가 있어야 됩니다. Phải có người dẫn dắt ạ. 그래서 개인 전도가 중요한 거예요. Bởi vậy nên việc truyền giảng cá nhân là quan trọng ạ. 전도는 관계를 통해서 Việc truyền giảng là thông qua mối quan hệ 전도되는 거거든요. mà truyền giảng được ạ. 관계가 틀어지면은 Nếu như mối quan hệ bị rạn đứt 전도되기가 어려워요. hay có vấn đề thì khó 또 để mà truyền giảng 관계가 ạ. 없어도 어렵고요. Và kể cả là không có mối quan hệ cũng khó truyền giảng ạ. 성경에 나오는 대부분의 인물들은 đại đa 개인 số- 전도로 구원받은 사람들이에요. Đại đa số những nhân vật được nói đến ở trong Kinh Thánh đều là nhận được sự cứu rỗi thông qua việc truyền giảng cá nhân ạ. 베드로가 누구를 통해서 구원받았습니까? Phêrô đã nhận được sự cứu rỗi thông qua ai ạ? 형제였던 안드레를 통해서 Là thông qua anh của mình là anh Rê đúng không ạ? 구원받았잖아요. Mà đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 에디오피아 내시가 Hoạn quan Ethiopia 빌립 집사를 만남으로 구원받았잖아요. đã nhận được sự cứu rỗi thông qua việc gặp gỡ chấp sự Philip đúng không ạ? 지금도 에디오피아에서 하나님 믿는 사람들이 많죠. Bây giờ ở Ethiopia cũng đang có nhiều người tin Đức Chúa Trời đúng không ạ? 고넬료도 베드로를 만나서 구원받았습니다. Còn đây cũng đã nhận được sự cứu rỗi thông qua Phêrô ạ. 루디아도 마찬가지입니다. Lydia cũng vậy ạ. 디엘 무디도 D.L. Moody ạ. 누구를 통해서 Đã 구원받았습니까? nhận được sự cứu rỗi thông qua ai ạ? 주일학교 교사였던 킴볼이라고 하는 선생님을 통해서 Thông qua giáo viên của trường hội thánh Kimbo ạ, 구원받았잖아요. mà đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님도 어떻게 하셨어요? Đức Chúa Giêsu cũng đã làm gì ạ? 개인 전도 Ngài 하셨잖아요. cũng đã truyền giảng cá nhân đúng không ạ? 사마리아 여인을 Ngài đã 만나셨잖아요. gặp người phụ nữ ở Samari đúng không ạ? 디엘 무디는 그런 얘기를 했습니다. D.L. Moody đã từng chia sẻ như thế này ạ. 설교는 Thuyết giảng ạ, 자기가 전도 집회하는 것은 cái việc mà bản thân là nói về hội thảo kinh thánh ạ, 개인 전도를 하기 위한 연습이다. đó chính là sự luyện tập cho việc truyền giảng cá nhân ạ. 개인 전도가 너무 중요하다는 거예요. Tức là việc truyền giảng cá nhân rất quan trọng ạ. 우리 다 모두가 개인 전도 통해서 구원받았잖아요. Tất cả chúng ta cũng đều đã nhận được sự cứu rỗi thông qua việc truyền giảng cá nhân đúng không ạ? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 환상을 통해서 교회 오신 분 계십니까? Có ai ở đây đến hội thánh thông qua khải tượng không ạ? 없죠. Chắc không đúng không ạ? 누가 나를 인도했습니까? Là ai đã dẫn dắt mình đến à? 누군가가 날 인도했죠. Đã có ai đó dẫn dắt mình đến đúng không ạ? 그냥 교회 오신 분 Có ai là tự nhiên mà đến hội thánh không ạ? 없네요. Không có ạ. 다 인도자 있네요, 그죠? Tất cả đều có người dẫn dắt đúng không ạ? 참 신기하잖아요. Rất thần kỳ đúng không ạ? 그러면 그 인도자가 말을 안 했다라면 어떻게 됐을까요? Và nếu như người dẫn dắt đó không nói thì thành ra thế nào ạ? Thì sẽ thế nào đây ạ? 그 인도자가 전도하지 않았다면 Nếu người dẫn dắt đó không truyền giảng ạ, 내가 구원받을 수 있냐고요? thì mình có thể nhận được sự cứu rỗi không ạ? 아니라니까요. Không đâu ạ. 하나님이요 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하기를 기뻐하셨다고 했습니다.
Ở trong Kinh Thánh đã nói là Đức Chúa Trời xem sự truyền giảng, Đức Chúa Trời dùng sự truyền giảng bị xem là điên rồ để cứu vớt những người tin, đúng không ạ? 우리가 전도하기 위해서는 Để có thể truyền giảng 영원한 세계에 대한 확신이 있어야 돼요. chúng ta phải có sự chắc chắn về thế gian đời đời 영원한 세상이 진짜 있습니다. Thực sự có thế gian đời đời 그래서 전도하는 거예요. Bởi vậy nên mình mới truyền giảng 영원한 세상. Thế gian đời đời 시티스터드 아시죠? Mọi người biết City Stores đúng không ạ? 시티스터드가 유명한 스포츠 선수였는데 City Stores là một vận động viên thể thao nổi tiếng 자기 명예를 그 영광을 포기하고 선교사를 갔어요. Ông đã từ bỏ vinh quang trở thành một người nổi tiếng và đã ra đi là một nhà truyền giáo 예. 그런데 그 시티스터드의 마음에 탁 들어온 그런 문구가 있었답니다. Có một câu nói đã đi sâu thẳm vào trong tấm lòng của City Stores 어떤 믿지 않는 사람이 이런 말을 했다는데요. Thấy có người nào đó không tin nói như thế này: 우리의 지식과 삶이 다른 사람의 영원한 운명에 영향을 미친다는 것을 내가 진실로 확고하게 믿는다면 신앙은 나의 모든 것이 될 것이다. 나의 지식과 삶이 다른 사람의 영원한 운명에 영향을 미친다는 것을 Việc mà tri thức cũng như sự hiểu biết của mình mà có ảnh hưởng đến sự đời đời của người khác 내가 정말 그것을 확실히 믿는다면 Và nếu như mà mình tin chắc chắn về điều đó 신앙이라는 것은 나의 모든 전부가 될 것이다. thì 크게 đức 될 tin 것이다. nó sẽ trở thành toàn bộ của mình và sẽ trở thành cái lớn của đời mình 세상의 즐거움은 쓰레기로 바뀌고 Niềm vui của thế gian sẽ đổi thành rác rưởi. 세상 근심은 어리석은 것으로 바뀌고 Nỗi lo âu của thế gian sẽ trở nên những thứ trẻ con. 세상적인 생각과 감정을 허무한 suy nghĩ 것보다 더 가치 없게 여길 것이다. Của thế gian nó sẽ trở thành hư vô và nhỏ bé 그리고 신앙은 Và đức tin 나에게 처음과 마지막이 될 것이다. nó sẽ trở thành đầu tiên và cuối cùng của mình. 죽을 때까지 신앙이 가장 크게 될 것이다. Đức tin nó sẽ trở thành cái lớn nhất cho đến khi mình chết 이 문장을 보고요. Khi mà nhìn vào câu văn này 시티스터드의 마음에 탁 들어왔던 거예요. nó đã đi sâu vào trong tấm lòng của C.D. Stott 전도가 사람이 하는 거잖아요. Việc truyền giảng là con người làm, đúng không 물론 성령님이 함께 Đương 계시지만은 nhiên Thánh Linh ở cùng với mình 성령님이 우리에게 새로운 지식 넣어 주셔서 Nhưng mà Thánh Linh cho những tri thức mới vào trong mình 하는 거 아니잖아요. để mình làm, không phải là thông qua như vậy, đúng không 우리가 아는 것에 Mà thông qua những cái mà mình biết 그 범위 안에 Ở trong những cái phạm vi mà mình biết 전할 수 있잖아요. mình có thể truyền giao, đúng không 우리가 하는 열심 안에서 Thông qua những cái sự ở trong cái sự chăm chỉ của mình 하나님이 전하시는 거잖아요. mà tin lành được truyền giao, đúng không 그러니까 전도가 사람이 하는 거잖아요. Cái việc truyền giảng là con người làm, đúng không 그죠? 사람을 통해서 성령님이 하시는 거잖아요. Có Đức Thánh Linh làm thông qua con người 그러니까 우리가 아는 것, Cái việc mà chúng ta biết 우리가 열심을 내는 것, cái việc mà chúng ta siêng năng 우리가 전도를 위해서 준비하는 것, cái việc mà chúng ta chuẩn bị vì tin lành 이게 얼마나 중요합니까? Đây là việc quan trọng biết bao 한 사람의 영원한 운명이 달려 있다 이 말이에요. Cái sinh mạng vận mệnh đời đời của một người nó sẽ phụ thuộc vào điều này 영원한 운명. Vận mệnh đời đời 이게 얼마나 큰 거예요? Đây là cái lớn biết bao 그렇잖아요. Đúng không 한 사람의 인생에만 영향을 줘도 큰 일인데 Cái việc mà gây ảnh hưởng cho cuộc đời của một người cũng là điều lớn rồi 그 100년짜리 Chỉ trong 100 năm thôi đấy 영원이라는 것은 Nhưng mà cái sự đời đời 100년에 비교도 할 수 없잖아요. thì 100 năm nó không có đáng so sánh gì được, đúng không 영원한 세계를 생각하고 있는 사람, 그 그걸 사람이 마치기? 전도자가 될 수 있어요. Đến thế gian đời đời thì người đó có thể truyền giảng 윌리엄 부스는 말했습니다. William Booth thì đã nói như thế 우리가 này 일주일간 지옥 체험을 할 수 있다면 Nếu như chúng ta có thể trải nghiệm địa ngục một tuần 우리의 모든 생애를 지옥 가는 사람들을 위해서 바치게 될 것이다. thì chúng ta sẽ dâng cả đời của mình để vì những người cứu vớt những người đang đi xuống địa ngục. 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy sao 이게 얼마나 큰 일입니까? Đây là việc lớn biết bao 사람이 지옥을 간다는 게 얼마나 큰 일이에요. Cái việc mà một người phải đi xuống địa ngục là cái việc to tát biết bao 그래서 우리가 이 세상 속에서 많은 것에 붙잡혀서 살아가고 있는데 Chúng ta đang sống ở trong thế gian vì bị nắm giữ 또 우리 vào nhiều cái 마음이 세상 물질에 붙잡히고 세상 쾌락에 붙잡히고 Tấm lòng của chúng ta đang bị nắm giữ bởi nhiều những cái khoái lạc, những cái vui thú ở trên 여러 đời này 가지 근심과 걱정과 Những cái lo âu, những cái lo lắng 이 세상 사람들은요 헛된 것에
분요하다라고 했습니다. 성경에서. Trong Kinh Thánh có nói người ta bận rộn vì những cái hư vô à? 하루에 얼마나 바빠요? Một ngày bận rộn biết bao à? 얼마나 바쁜지 몰라요. Bận rộn biết bao 네? à? 집안일만 생각해도 얼마나 Nghĩ đến 바쁩니까? việc nhà thôi cũng đã thấy cũng nhiều việc rồi à? 그죠? Đúng à? 하루하루가 순식간에 지나가요. Mỗi ngày trôi qua rất là nhanh à? 근데 무엇에 집중하고 살아가고 있습니까? Nhưng mà mình đang sống và tập trung vào điều gì đây ạ? 그 하루라는 삶 속에서 Thông qua cái đời sống một ngày à? 복음이 없다면은 Nếu như không có tin lành à? 전도자로 살아가고 있는 게 아닙니다. Thì không phải là mình đang sống với tư cách là một nhà truyền giảng à? 하나님이 원하시는 삶이 아닙니다. Mà đó cũng không phải là đời sống mà Đức Chúa Trời mong muốn à? 영원한 세계에 대해서 항상 생각하고 있는 그 사람이 전도할 수 있어요. Người mà luôn suy nghĩ về thế gian đời đời, người đó thì sẽ truyền giảng à? 전도는요, biết 구원받은 truyền giảng. 사람에게 가장 큰 기쁨입니다. Nó là niềm vui lớn nhất đối với người đã nhận được sự cứu rỗi à? 아레이 토레이라고 하는 Có một người tên là Aray 신학자가 Torrey à? 있습니다. Một nhà thần học à? 예. 그 D.L. 무디하고도 같이 일을 했던 사람인데요. Ông cũng là một người làm việc cùng với lại D.L. Moody à? 한 사람을 주님 품으로 인도하기 전까지 나의 구원의 즐거움은 조금밖에 되지 않았다. Niềm vui của cuộc đời tôi nó vẫn sẽ chưa phải là một phần trọn vẹn cho đến khi tôi dẫn người đó đến với dẫn linh hồn đó đến với sự cứu rỗi của Chúa. 그러니까 이 전도하는 것이 너무 기쁘다 이 말이에요. Có nghĩa 쉽게 là 얘기하면. cái việc mà truyền giảng đó là niềm vui lớn nhất của mình ạ. 예, Nó phải 구원받을 dễ hiểu. 때도 기쁘지만은 Việc mà 구원받았을 때도 기쁘고 mình nhận được sự cứu rỗi khi đó cũng vui mừng ạ. 그 기쁨만큼이나 전도의 기쁨이 큽니다. Nhưng mà so với niềm vui đó, cái niềm vui khi truyền giảng còn vui nữa ạ. 그것은 영원한 영광이에요. Và đó là niềm vinh quang đời đời ạ. 우리 가끔씩 간증할 때 우리의 이름이 나오지 않습니까 거기? Thỉnh thoảng trong những lời làm chứng, tên của chúng ta cũng được đề cập đúng không 다른 ạ? 사람의 입에서 Ở miệng của người khác đề cập đến tên của 우리의 mình, 이름이 나옵니다. đề cập đến tên của mình ạ. 예, 누구누구를 통해서 제가 thông qua 구원을 người này. 받았습니다. Thông qua người này, tôi đã nhận được 제 sự cứu rỗi. 신앙을 누군가가 붙잡아 줬습니다. Đức tin của tôi đã nhờ ai đó nắm giữ ạ. 그게 다 영원한 운명에 도움을 준 거거든요. Tất cả những cái đó đều được giúp ích cho vận mệnh đời đời ạ. 그러니까 너무 감사하잖아요. Nên rất là cảm tạ đúng không ạ? 야, 내가 그렇게 하길 잘했구나. À, cái việc mình làm như vậy là tốt. 힘들어도 Dù có mệt mỏi, 또 하기 싫어도 dù có không thích làm, 야, 그렇게 하길 잘했구나. nhưng mà làm như vậy là tốt à? 그러니까 이 주님 안에서 하는 모든 일들은요. Tất cả mọi việc mình làm ở trong Chúa 절대 헛되지 않습니다. tuyệt đối ạ, không có hư không à? 다 남는 겁니다. Tất cả đều được đọng lại à? 전도가 우리에게 가장 큰 기쁨을 줍니다. Việc truyền giảng ạ, đem lại niềm vui lớn nhất cho chúng ta. 이 가정에서도 Ở trong gia đình ạ, 사람이 태어나는 것이 기쁘잖아요. một sinh mạng mới được sinh ra là một niềm vui lớn đúng không ạ? 예. 자녀가 태어날 때 막 할 일들이 많이 있습니다. Khi mà con cái được sinh ra thì có rất là nhiều việc phải làm ạ. 아이를 기르고 또 하는 것이 할 일이 많이 있잖아요. Có rất nhiều việc phải làm khi mà nuôi dưỡng con nhỏ đúng không ạ? 사람 태어나는 게 기쁘잖아요. Cái việc mà con người sinh ra là niềm vui đúng không ạ? 교회 안에서도 마찬가지예요. Thì ở trong hội thánh cũng vậy à? 교회에서 가장 기쁜 게 무엇입니까? Niềm vui lớn nhất ở trong hội thánh là gì ạ? 생명 태어나는 것이 가장 기쁘죠. Là sinh mạng mới được sinh ra đúng không ạ? 구원받는 사람이 늘어나는 것이 가장 기쁜 Cái 거예요. việc mà người mới nhận được sự cứu rỗi ạ, thêm người mới ạ, đó là niềm vui lớn nhất ạ. 그때 그리스도인은 가장 큰 힘을 얻습니다. Lúc đó là lúc mà cơ đốc nhân nhận được nhiều sức mạnh nhất ạ. 의사들이 Các bác sĩ ạ, 아주 피곤해요. rất là mệt mỏi ạ, 힘들어요. rất là mệt ạ. 우리 베트남의 병원을 제가 몇 번 가보니까 Một vài lần thầy đi viện ở Việt Nam ấy ạ, 의사들이 불친절해. thầy thấy các bác sĩ rất là không thân thiện ạ. 왜 그런지 아세요? Mọi người biết sao không ạ? 힘들어서 그래요. Tại vì mệt quá ạ. 베트남의 큰 병원에 가보니까 Ở những bệnh viện lớn của Việt Nam ấy ạ, 그 복도에도 병자들이 다 누워 있어요. ở ngoài hành lang ạ, bệnh nhân với người nhà là nằm la liệt ạ. 얼마나 환자들이 많은지 몰라요. Nhiều bệnh nhân biết bao ạ. 근데 그 환자들을 다 누가 봅니까? 의사들이 Và 보잖아요. tất cả những bệnh nhân đó ai coi sóc ạ? Là y tá ạ, bác sĩ ạ. 의사들은 피곤해요. Bác sĩ rất là mệt ạ. 그래서 여유가 없어요. Bởi vậy nên là 불친절해요. người ta không có cái thời gian hay cũng Thế không rồi- có cái sự thư thái để mà thân thiện với mình ạ. 이 병에 대해서 설명해 달라고 그러면 막 싫어하죠. Mình mà hỏi bác sĩ, bảo bác sĩ là giải thích về bệnh ạ thì sẽ khó chịu đúng không ạ? 공부할 것도 너무 많고 Có nhiều cái bác sĩ phải học rồi ạ. 환자들도 너무 많으니까 일도 많아요. Mà bệnh nhân có nhiều nên cũng phải nhiều việc phải làm ạ. 그런데 어떻게 그 일을 계속할 수 있습니까? Nhưng mà làm thế nào mà họ vẫn liên tục làm những cái việc đó được ạ? 어떤 의사가 그러더라고요. Có một bác sĩ này cũng nói ạ, 환자들을 계속 만날 때 그 일을 계속할 수 있습니다.
Khi mà liên tục gặp các bệnh nhân thì tôi có thể liên tục làm cái việc này. 너무 힘들지만 Mặc dù rất mệt, 환자들을 살리고 있을 때 nhưng khi tôi cứu sống bệnh nhân 의사로서의 사명감이 올라오는 거예요. thì cái sứ mạng là bác sĩ của tôi nó cứ dâng trào 아, 이 일을 하길 잘했구나. cái việc mình làm cái nghề này là tốt. 내가 힘들어도 이 일을 계속 해야 되겠구나. Dù có mệt mình cũng phải liên tục làm việc này. 그리스도인이 언제 힘이 가장 올라올까요? Cơ đốc nhân sẽ có sức nhất khi nào 환자들을 만나고 있을 때요. Khi mà mình gặp bệnh nhân 구원받지 않은 사람들을 전도하고 있을 때입니다. Khi mà mình truyền giảng cho người chưa nhận được sự cứu rỗi 그때 그리스도인으로서 신앙생활하는 가장 큰 보람을 느끼게 돼 있습니다. Khi đó là khi mà cơ đốc nhân cảm thấy ý nghĩa nhất về công việc của mình về sứ mạng của mình 우리는 다 전도자가 돼야 돼요. Tất cả chúng ta đều phải trở thành người truyền giảng 한 사람도 빠짐없이. Không thiếu một ai 아, 전도는 저기 잘하는 사람이 하는 거지. Truyền giảng là cái việc mà những người truyền giảng giỏi mới làm thôi. 아닙니다. Không đâu 전도하지 않으면요. Nếu không truyền giảng 신앙이 바르게 될 수 없어요. mình không có thể phát huy đức tin được 하나님이 우리 개인에게 가장 원하시는 것은 전도하는 겁니다. Điều mà Đức Chúa Trời mong muốn nhất ở chúng ta đó là truyền giảng 사도행전 5장입니다. Chúng ta mở công vụ các sứ đồ đoạn 5 사도행전 Công vụ các sứ đồ 5장 Công vụ các sứ đồ đoạn 5 42절입니다. câu 42 저희가 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라 가르치기와 전도하기를 쉬지 아니하니라. Hàng ngày trong đền thờ hoặc từ nhà này sang nhà khác, các sứ đồ cứ tiếp tục dạy dỗ và giao truyền tin lành của Đức Chúa Giêsu là Đấng Christ. 성전에 있든지 집에 있든지입니다. Dù ở nhà hay là ở đền thờ, 공적인 공간에 있든지 사적인 공간에 있든지 늘 전도자로 살았다는 거예요. tức là luôn sống với tư cách là một người truyền giảng, dù là ở nơi đông người hay là ở nơi riêng tư 그리고 날마다입니다. 날마다. Và việc này là làm mỗi ngày, hàng ngày 너는 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 Hãy truyền giao lời 항상 힘쓰라. Hãy truyền giao lời của Chúa, hãy gắng sức dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh. 전도를 항상 하는 겁니다. Việc truyền giảng là luôn luôn 특별한 사람들이 특별할 때에 하는 게 아니고요. Việc truyền giảng không phải là dành cho những người đặc biệt, làm trong những dịp đặc biệt 여기에 우리도 다 들어가요. Tất cả chúng ta đều bao gồm trong này 다 들어가는 거예요. Tất cả của chúng ta đều bao gồm trong này 초대교회 얼마나 많은 사람들이 개인 전도했습니까? Trong hội thánh đời đầu đã có biết bao nhiêu người làm việc truyền giảng cá nhân 사도행전 11장도 보세요. Công vụ các sứ đồ đoạn 11 11장 19절. câu 19 때에 스데반의 일로 일어난 환란을 인하여 흩어진 자들이 베니게와 구브로와 안디오까지 이르러 도를 유대인에게만 전하는데. Bấy giờ những người bị tản lạc do cơn bắt bớ xảy đến sau vụ Ê Tiên đi đến Phoenici, đảo Síp và Antioch, nhưng họ chỉ giảng đạo cho người Do Thái mà thôi. 21절. Câu 21 주의 손이 그들과 함께 하심에 수다한 사람이 믿고 주께 돌아오더라. Tay Chúa ở với họ nên có nhiều người tin nhận và trở lại cùng Chúa. 예, 흩어진 사람들이 Những người mà đã bị tản lạc ra 전도했잖아요. đã truyền giảng 전도했습니다. đã truyền giảng 우리가 만나는 많은 사람들이 있습니다. Có nhiều người mà chúng ta gặp 예, 우리 가족들도 있고요. Chúng ta cũng có gia đình 또 우리 친구들도 있고요. Chúng ta cũng có bạn bè 직장에서 만나는 사람들도 있습니다. Chúng ta cũng có những người mình gặp ở nơi làm việc 그 모든 인간관계 속에서 Ở trong tất cả mối quan hệ đó 하나님이 전도할 기회를 주시는 거예요. Đức Chúa Trời cho chúng ta cơ hội để có thể truyền giảng 우리는 모든 것을 활용해서 Chúng ta phải vận dụng mọi thứ 전도해야 됩니다. để truyền giảng 그것이 아주 중요한 거예요. Đó là điều rất quan trọng 하나님이 원하시는 겁니다. Đấy là điều mà Đức Chúa Trời mong muốn 누구나 전도할 수 있고요. Ai cũng có thể truyền giảng 전도하는 사람과 주님이 함께 하십니다. Chúa ở cùng với người truyền giảng 특별한 역사를 보여주실 거예요. Chúa sẽ cho thấy công việc đặc biệt 우리 여기 70명 정도 사람들 모여 있는데 Ở đây thì có khoảng 70 người đang nhóm lại 1년에 한 사람만 전도한다면 Nếu như mỗi năm mỗi người chúng ta truyền giảng cho một người thôi 우리 1년에 한 사람 전도할 수 있잖아요. Ít nhất là một năm chúng ta cũng truyền giảng được cho một người chứ đúng không ạ?
전도하려고 작정해 보십시오. Mình hãy lên hoạch định trước về việc truyền giảng đi ạ. 안 될까요? Liệu không được ạ? 보통 10명한테 이야기를 하면은 Ví dụ như mình nói với khoảng 10 người ạ. 전도하면 Nếu mình truyền giảng cho khoảng 10 người 한 ạ, 명 정도 집회 온다고 그래요. thì có khoảng một người sẽ đến hội thảo ạ. 그리고 10명이 집회를 들으면 Và nếu như 10 người nghe hội thảo ạ, 그 중에 한 명 정도는 구원받는다고 합니다. trong đó có thể là có một người nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 100명한테 이야기하면 Bởi vậy nên nếu như chúng ta nói với 100 người 한 명 전도할 수 있겠죠. thì mình có thể truyền giảng được cho một người. 우리 1년에 작정하고 한번 전도해 Chúng 보면은요. ta lên hoạch định trước về việc truyền giảng trong năm nay ạ. 한 명 전도 못 할까요? Liệu rằng ạ, mình không có thể truyền giảng được cho một người ạ? 정말 전도가 소원이 되면요. Nếu như việc truyền giảng nó trở thành cái ao ước của mình ạ, 할 수 있습니다. thì mình có thể làm được ạ. 다 전도 대상자로 보여요. 그 Mình sẽ thấy ạ, 뒤로부터는. từ khi đó mình sẽ thấy tất cả đều là đối tượng để mình truyền giảng ạ. 그렇게 봐야 돼요. Mình phải xem như vậy ạ. 바로의 딸의 시녀가 Nữ tỳ của con gái Pharaoh 모세를 불쌍히 여겼습니다. đã thương xót Môi-se ạ. 그럼 바로의 딸도 마찬가지예요. Và con gái của Pharaoh cũng vậy thôi ạ. 불쌍히 여겨서 거둔 거예요. Vì thương xót ạ, thương cảm nên là đem về nuôi ạ. 우리는 세상 사람들을 불쌍히 봐야 됩니다. Chúng ta phải nhìn vào những người thế gian bằng con mắt thương cảm ạ. 불쌍히 여겨 구원해 주실 예수님. 그런 찬양이 있어요. 불쌍히 여겨서 예수님은 우리를 구원해 주셨습니다. Cũng có bài thánh ca có lời rằng Chúa thương xót chúng ta và cứu vớt chúng ta. 우리도 불쌍히 바라봐야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải nhìn với con mắt thương xót ạ. 1년에 한 명씩 전도하면요. Một năm mình truyền giảng được cho một người, 내년에는 thì năm sau ạ, 우리 140명 되죠. thì năm sau chúng ta sẽ có 140 người đúng không ạ? 그럼 또 1년에 한 명씩 전도하면 Và lúc đấy một năm chúng ta mỗi người truyền giảng cho một người nữa ạ. 후년에는 280명이 되고 Thì năm sau nữa thì sẽ có 280명. 280 người ạ. 3년 뒤에는 3 năm sau ạ, 560명이 되고 thì có 560 người ạ. 4년 뒤에는 4 năm sau ạ, 1120명이 되고 thì sẽ có 1120 người ạ. 5년 뒤에는요. 5 năm sau ạ, 2240명이 됩니다. sẽ có 2230 người ạ. 한 명씩만 전도하면 Chỉ cần truyền giảng cho một người thôi ạ, mỗi người truyền giảng một người thôi 한 ạ. 사람이 한 명씩만 전도하면 Chỉ cần mỗi người truyền giảng cho một người thôi ạ. 야, 5년 만에 2,000명이 넘네요. Thì 5 năm sau ạ sẽ có 2.000 người hơn ạ, Wow. hơn 2.000 người ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리 모두 전도하면 Nếu như 가능합니다. tất cả chúng ta truyền giảng thì điều này là có thể ạ. 뉴욕에서는 어떤 12살 먹은 아이가 병에 걸렸는데요. Ở New York ạ, có một đứa trẻ 12 tuổi đã mắc bệnh ạ. 예, 병에 걸려서 1년밖에 살지 못하는 그런 상황이었습니다. Nó ở trong cái cảnh là mắc bệnh nên chỉ sống được 1 năm nữa thôi ạ. 많은 사람들이 이제 병문안을 오잖아요. Nhiều người đã đến thăm bệnh ạ. 근데 그 1년 동안에 Và trong suốt 1 năm đó ạ, 100명을 전도했다고 그래요. thấy 100명. bảo rằng đứa trẻ này đã truyền giảng cho 100 người ạ. 아프니까 Vì là bị bệnh ạ, 부탁할 수 있잖아요. nên nó có thể nhờ người khác ạ. 네, 죽기 전에 소원입니다. Đây là ước muốn cuối cùng của em trước khi chết ạ. 모든 것을 활용해서 Nó vận dụng mọi thứ ạ 전도한 겁니다. để truyền giảng ạ. 우리가 봉사하는 것으로 신앙을 만족해 해서는 안 됩니다. Chúng ta không được thỏa mãn trong đời sống đức tin chỉ bởi việc phục vụ ạ. 봉사는 봉사고요. 전도는 전도예요. Phục vụ là phục vụ mà truyền giảng là truyền giảng ạ. 전도 없이 봉사하면 안 됩니다. Mình không thể nào mà phục vụ mà lại thiếu đi sự truyền giảng được ạ. 전도할 때 예수님을 가장 많이 깨달을 수 있어요. Khi mà mình truyền giảng thì mình có thể nhận biết về Đức Chúa Giêsu nhiều nhất ạ. 가장 주님을 사랑할 수 있는 길은 우리가 전도하는 겁니다. Con đường để mình yêu thương Chúa nhất ạ, đó chính là con đường truyền giảng ạ. 구원의 감사함을 가장 많이 체험할 수 있는 것이 전도입니다. Cái việc giúp cho mình có thể trải nghiệm về sự cảm tạ, sự cứu rỗi nhiều nhất đó chính là việc truyền giảng ạ. 주님이 우리에게 얼마나 애를 써주셨는지를 우리가 전도할 때 알 수 있는 거예요. Khi chúng ta truyền giảng chúng ta sẽ biết là Chúa đã gắng sức vì chúng ta biết bao ạ. 전도 없이 봉사하면 교만해질 수 있어요. Mình nếu như truyền giảng, nếu như mà phục vụ không có sự truyền giảng thì dễ trở nên kiêu ngạo ạ. 내가 많은 것을 한다고 착각할 수 Mình có 있습니다. thể lầm tưởng rằng mình đang làm rất nhiều việc ạ. 내가 마치 대단한 사람이 된 거라고 생각할 수 Mình 있습니다. có thể nghĩ rằng mình như là một người đang làm cái điều gì đó rất vĩ đại tuyệt vời ạ. 예. 그래서 전도할 때 겸손해지는 거예요. Bởi vậy nên khi truyền giảng mình sẽ trở nên khiêm tốn ạ. 예, 물론 이제 반대의 경우도 있죠. Đương nhiên cũng có trường hợp ngược lại ạ. 전도만 하고 봉사하지 않는 경우도 맞지 않습니다. Việc truyền giảng không mà không có phục vụ thì cũng không 네. được ạ. 나는 심었고 아볼로는 물을 주었으되
Tôi đã trồng, Apollo đã tưới. 심는 이와 물 주는 이가 일반이다. Cái việc mà gieo và cái việc tưới nước ạ, nó là cái việc bình thường ạ. 예, 고린도전서에 보면은 Ở trong Cô-rinh-tô nhất ạ. 심는 이와 물 주는 이가 일반이나 각각 자기의 일하는 대로 자기의 상을 받으리라. Người gieo hay người trồng ạ, thì phần thưởng dành cho mỗi người sẽ là đồng đều ạ. 일반. Nó là việc 예? thông thường ạ. 교회 안에서 사람을 세우는 것도요. 전도만큼 중요한 일이에요. Cái việc mà gầy dựng một người làm việc ở trong hội thánh ạ, nó cũng quan trọng ngang cái việc truyền giảng ạ. 그러니까 같이 하는 거예요, 같이. Mình phải làm đồng hành cùng 둘 nhau ạ. 다 중요합니다. Cả hai cái đều quan trọng ạ. 둘 다 있어야 됩니다. Phải có cả hai ạ. 누구도 전도해야 돼요. 저도 전도해야 돼요. Ai cũng phải truyền giảng, 근데 kể cả 제가 thầy ạ. 만나는 사람이 없으니까 이게 Nhưng mà quan trọng là việc thầy không có người để gặp ạ. 참 아쉬운 Đây là 부분입니다. cái phần để thầy tiếc ạ. 학원이라도 좀 다닐까요? Hay là đi học trung tâm nhỉ? 만나는 사람이 있어요, 전도하는. Phải có gặp người khác thì mới truyền giảng được ạ. 봉사회장님도 전도해야 되고 Kể cả trưởng ban phục vụ cũng phải truyền giảng. 청년회장도 전도해야 되고 Kể cả trưởng nhóm thanh niên cũng phải truyền giảng. 우리 모두가 전도해야 됩니다. Tất cả chúng ta phải truyền giảng ạ. 이번에 가족들 만나잖아요. Lần này mình sẽ gặp gia đình đúng không ạ? Vào dịp Tết ạ. 얼마나 좋은 기회예요. Đây là cơ hội tốt biết bao ạ. 4월 말에 학예 수양이 있습니다. Cuối tháng 4 này sẽ có hội thảo kinh thánh mùa hè. 이번에 가족들 만나서요. 약속을 받으셔야 돼요. Lần này về quê gặp gia đình ạ, chúng ta hãy mở lời và nhận được một cái lời hứa đồng ý từ gia đình của mình đến hội thảo đi ạ. 이번에 4월 말에 쉴 때 Tháng 4 này vào dịp nghỉ lễ ạ, 우리 좋은 데 같이 가자고. gia đình mình cùng đi nơi này với nhau nhỉ. 거기 가면 밥도 주고 Ở đấy ạ, vừa đẹp mà vừa miễn phí cơm. 재워주고 Ở đấy cho ngủ ạ, 또 성경도 cho 배울 ngủ 수 있어요. miễn phí rồi lại được học cả kinh thánh ạ. 공부도 하고. 예, 꼭 약속 받으셔야 돼요. Nhất định mình hãy là tạo nó thành cơ hội để nhận được lời đồng ý ạ. 어떻게든 얘기해 보셔요. Mình hãy thử mọi cách nói đi ạ. 내가 정말 소원이 있다고. Con có một cái ước muốn như thế này ạ. 울면서 얘기해 보세요. Mình hãy thử vừa khóc vừa nói xem ạ. 어떤 분이 가족들 전도하는데 1년 동안 계속 울기만 했대요. 말은 안 하고. Cũng có người ạ, truyền giảng cho gia đình ạ, trong suốt 1 năm ạ, chỉ có khóc thôi mà không có nói ạ. 부모님 무서우니까 được 말이 cái gì 안 ạ? 떨어지는 거예요. Tại vì sợ cha mẹ nên không có nói được ạ. 가면은 이제 눈물만 나오고. Nên là mỗi khi về gia đình là nước mắt tuôn tràn ạ. 그래서 1년 후에 이제 말을 꺼냈죠. Sau 1 năm thì mới mở lời ạ. 엄마 말씀 한번 들어보자고. Mẹ ơi hãy thử nghe bài giảng đi ạ. 그러니까 이 말씀 들은 거예요. Nên là mẹ đã nghe ạ. 이거 여러 가지 방법이 Có 있잖아요. rất nhiều phương pháp ạ. 아니 정말 안 된다고 하면은 Nếu mà không thể nữa ạ, 선물도 하고 thì mình có thể là tặng quà. 여러 가지 방법을 써보셔요. Mình sử dụng nhiều phương pháp ạ. 시간이 많이 없습니다. Không có nhiều thời gian đâu ạ. 그리고 미리 얘기해야 돼요. Mà mình phải nói trước ạ. 가까이 와서 기간이 가까이 와서 이야기하면은 안 가요. Mình phải nói trước chứ đợi đến gần lúc đấy hay nói thì mọi người không đi đâu ạ. 저희가 3월 달, 4월 달에 전돈 신방을 갈 겁니다. Tháng 3 và tháng 4 này mọi người sẽ đi thăm nhà 그래서 truyền giảng ạ. 가족들 전도해야 되는 분들 또 수양에 오셔야 되는 분들 있죠. Có những người mà mình muốn mời gia đình đến với hội thảo kinh thánh mùa hè ạ. 같이 가서 Mình sẽ đi đến đó 전도하면 cùng khuyên ạ, cùng truyền giảng ạ. 올 수 있어요. Thì có thể đến ạ. 안드레가요. 예수님께 데려가는 일을 정말 잘했습니다. Anh Rê làm cái việc là dẫn đưa đến Đức Chúa Giêsu rất tốt ạ. 안드레는 무조건 예수님께 데려가요. Anh Rê ạ, cứ đưa người ta đến với Đức Chúa 그 Giêsu ạ. 사람 어떤 사람이 빌립인가요? 안드레한테 얘기하더라고. Hình như ạ, Philip nói với lại anh Rê rằng, 그러니까 안드레가 빌립하고 같이 예수님을 만나러 갔어요. nên là anh Rê với lại Philip đã cùng nhau đến gặp Đức Chúa Giêsu đúng không 그러니까 ạ? 내가 전도 못하면요. Nếu mình không truyền giảng được ạ, 전도 잘하는 사람 같이 가면 돼요. thì mình đi cùng người truyền giảng tốt là được ạ. 많이 있잖아요. Có nhiều mà, 전도 하고 싶은 사람 많이 있잖아요. có nhiều người muốn truyền giảng mà. 같이 가는 거예요. Mình đi cùng những người đó 그럼 ạ. 알아서 전도해 줍니다. Như vậy người ta sẽ tự biết, người đó sẽ tự biết và truyền giảng cùng với mình ạ. 그것도 좋은 방법이잖아요. Đó cũng là phương án tốt ạ. 그죠? Đúng ạ. 이번에 꼭 약속 받아서 우리 가족들 우리의 책임입니다. 그죠? Lần này nhất định chúng ta hãy nhận được lời hứa, 네. bởi vì gia đình ạ, chính là trách nhiệm của mình ạ. 일단 우리 가족들부터 살려야죠. Chúng ta phải cứu sống từ gia đình của mình ạ. 그렇게 하시면 좋겠습니다. Rất mong ạ, chúng ta có thể làm được như vậy ạ. 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ.
저희에게 생명을 주시고 또 지금도 하나님의 말씀대로 살아갈 수 있도록 안내해 주시는 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng ban cho chúng con sinh mạng và luôn dẫn dắt chúng con cho đến bây giờ. 우리에게 주신 이 구원이 얼마나 크고 좋은 것인지 우리가 잘 알고 있습니다. Chúng con biết rõ sự cứu rỗi mà Chúa ban cho chúng con là to lớn và quan trọng biết bao. 우리 가족들을 위해서 기도하고 전도할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giảng cho gia đình của mình. 우리 주변에 이뤄진 많은 영혼들을 불쌍히 여길 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể thương xót nhiều người, nhiều linh hồn. 우리에게 좋은 마음을 주시는 하나님, Đức Chúa Trời đấng ban cho chúng con tấm lòng tốt. 저희 마음에도 좋은 것을 주셔서 주님 닮은 그 간절한 마음 허락해 주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có tấm lòng trở nên giống với Chúa và khao khát nhìn vào những linh hồn để có lòng sốt sắng. 주님 간절한 그 마음으로 전도하셨던 것처럼 우리도 간절한 마음 주셔서 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng khao khát để truyền giảng giống như Chúa đã mang theo lòng khao khát. 주님 구정 때 만나는 모든 이들에게 하나님의 사랑과 은혜가 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. Xin tình yêu thương và ân điển của Đức Chúa Trời có thể truyền giao đến những người mà chúng con sẽ gặp trong dịp Tết lần này. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.